Rồi, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta lại đi để tiếp về cái công cụ đó là công cụ về pen, và chúng ta lại luyện thêm những cái giá trị liên quan về hòa trộn, để thứ nhất là chúng ta hoàn thiện cái giá trị rồi những cái tính năng để sau này chúng ta làm ra những cái cho những cái sản phẩm về các ngành nghề khác nhau. Hôm trước thì vừa chia sẻ cho các bạn biết về cái cách làm ra một cái biểu tượng lượn sóng, rồi tạo ra những biểu tượng ghép hình, rồi những cái ánh sáng, rồi chúng ta đã làm ra những cái mục qua cái công cụ pen rồi. Thì hôm nay chúng ta lại tiếp tục làm công cụ pen tiếp theo. Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì các bạn để ý cho tôi là tôi cũng phải tìm tư liệu rất là kỹ nha. Các bạn để ý cho tôi cái phần tư liệu nhá. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ vào phần tạo ra một khổ giấy mới. Hôm nay chúng ta sẽ chọn được cái chủ đề có thể là một cái liên quan đến một cái banner, thì cũng giống như là sau này các bạn có thể ứng dụng vào đấy là poster cũng được. Nào các bạn nhìn vào đây. Lúc này thì tôi sẽ chọn ra một cái biểu tượng là chọn vào file, rồi chúng ta chọn vào Ctrl N. Trong phần Ctrl thì mình sẽ để là chiều nằm ngang của nó rơi tầm khoảng là 1300, và chiều kia thì mình sẽ để là 700, và tiếp theo thì mọi người có thể là để là 180. Nếu mà mọi người có thể thích là để theo một cái dạng hình khác thì mọi người có thể thoải mái. Ví dụ chúng ta có thể để một cái poster thì chúng ta để như này. Và tất nhiên dựa cái trên nền tảng này thì sau này mình sẽ thiết kế trên cm, mm tùy theo tính chất của các bạn. Các bạn để ý cho tôi một điều như vậy. Ok, và lúc này sau khi đã làm xong đến đây thì chúng ta sẽ thiết kế, chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng, và tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn một cái poster. Và chiều ngang của chúng ta đã xuất hiện, và chiều cao của chúng ta cũng xuất hiện. Nếu mà các bạn có thể thay đổi, ví dụ như một chiều là 1300 và một chiều 700 thì các bạn cũng có thể thay đổi được bằng cách chọn vào image, rồi chúng ta chọn vào Uncanny. Và lúc này thì bạn bỏ cái khóa giúp tôi, nhớ nhé. Khi mà bỏ cái khóa này thì mình sẽ thay đổi là chiều này là 900. Đó. Cả lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa nhỉ? Alo. Được rồi ạ. Và nhớ một điều rằng kể cả có thay đổi được thì sau này khi đi làm cho khách hàng mà khách hàng bảo là biến từ cái này thành cái kia thì không có giá trị nào được gọi là miễn phí cả. Các bạn nhớ nhá. Bởi vì tất cả những cái giá trị thay đổi về mặt kích thước thì chúng ta đều phải sắp xếp lại bố cục, rồi con chữ, rồi các thứ. Nên cái đấy là những cái giá trị chất xám của các bạn. Nên là khi mình làm như thế thì không miễn phí. Các bạn nhớ nhá. Rồi, sau khi là chọn xong thì cái hình này của chúng ta đã bắt đầu thiết kế to theo chiều nằm ngang. Ok, tôi đã có 900. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng rất là đơn giản thôi. Mọi người có thể dùng một cái giải pháp như sau, là một bên tôi sẽ chọn là một màu đỏ. Ok, và lúc này thì một bên thì tôi sẽ chọn là một màu xanh. Vậy thì cái màu xanh của chúng ta như thế nào đấy thì chúng ta có thể tự lựa chọn nhá. Các bạn nhìn nhá. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Sau khi tôi đã chọn xong như này thì các bạn nhớ cho tôi cái công cụ pen của chúng ta nó là dạng sáp, thì thuộc tính ở đây này nó có một cái gradient cho các bạn. Các bạn nhìn thế này chưa? Dạ Và trong có cái chứ. phần gradient này thì tôi cũng tích giúp vào đây, và để làm sao tôi sẽ chọn cho nó một cái background, bởi vì trong lúc này thì background tôi không được lựa chọn và tôi cũng chưa được chọn cái gì cả. Tôi sẽ chọn một bên là màu đỏ, và một bên thì tôi sẽ tích vào đây, và tôi sẽ làm sao tôi tích vào đây. Cái điểm lớn nhất đối với một người thiết kế về đồ họa thì chắc chắn là ngoài giá trị là bạn tự sáng tác ra thì bạn phải đọc được bản vẽ của người khác. Đọc được bản vẽ người khác thì chúng ta mới đi làm sao lĩnh hội những cái tinh hoa của những cái thiết kế khác, và chúng ta mang về để chúng ta làm được, đúng không? Chứ còn tôi thề với các bạn là tất cả những designer bây giờ bảo là vỗ ngực bảo là tụi em tự sáng tạo, xin lỗi, không bao giờ có cái chuyện đấy đâu. Không làm ra một cái thứ mà không giống ai, hoặc là chỉ có một mình có thì không bao giờ có luôn nhé, các bạn nhớ nhá. Cái điều đấy là điều không thể luôn. Nên là các bạn chỉ có là bạn kế thừa những cái giá trị đấy nó đẹp tốt, bạn mang về bạn làm đẹp hơn, bạn làm được đúng như người ta đã tuyệt vời lắm rồi. Nào lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào cái công cụ đó là công cụ U. Và cái công cụ U này gọi là U thư viện. Các bạn nhớ nhé, chọn U thư viện cho tôi. Đó, và tích đúp vào đây để chúng ta sẽ chọn một cái màu, sau đó thì mình nhấn ok. Đó, sau khi đã chọn xong thì mình sẽ cầm lên mình vẽ thẳng trực tiếp lên đây, thì ngay lập tức thì đối tượng của chúng ta đã có một cái gradient có thể là như thế này. Đó, nếu mình có nhìn thấy cái điều này không ạ? Có như thế ạ.
Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ gọi là chiến tranh và hòa bình. Chiến tranh là gì? Chiến tranh là màu đỏ, hòa bình là gì? Màu xanh. Và chúng ta có thể được quyền lựa chọn bằng cách là chúng ta chọn vào cái công cụ là pen và chúng ta tích đúp vào đây, thì ở đây nó có giá trị không, chúng ta đánh vào không như này thì nó tự xoay cho chúng ta là một bên là màu đỏ và một bên là màu xanh. Các bạn nhìn nó lại này tôi chưa? Và khi làm như này thì có cảm giác là màu xanh nó sẽ đẹp hơn, thì bạn có thể cầm điểm này bạn kéo lui sang đây một tí cho tôi để cảm giác màu xanh nó sẽ nhiều hơn. Ok, lớp mình nhìn thấy cái điều này của tôi chưa? Anh đã nhìn thấy không? Ok, và nếu mà các bạn không thích điều này thì bạn có thể tính lại là bạn có thể kéo lui vào trong hay lui ra ngoài, đấy là tùy theo tính chất của các bạn đó. Đó, chúng ta kéo lui đây để cho nó rõ hơn. Đấy, được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là cái màu này tôi muốn rằng là nó là màu sáng. Ok, nhưng mà tôi muốn thêm cái màu nữa ở ngoài góc chỗ này, nó là một cái màu nó sẽ đậm hơn, thì có thể là có nhiều người sẽ đặt theo tiêu chí như thế này. Đó, và tất nhiên là cái làm cái việc đó thì để làm gì, tôi tích nút vào đây và lúc này nó có sự biểu tượng chỉ ở đây và tôi lấy được cái màu đỏ đậm ở chỗ này để nó tạo ra một cái tín hiệu. Đó, các bạn nhìn chưa? Và cái tín hiệu này thì lúc này tôi sẽ cầm điều này tôi kéo lên đây để tôi lấy được cái giá trị đấy, thì tùy theo tính chất của các bạn để các bạn thì tự làm, được không ạ? Đó, rồi. Sau khi tôi đã có màu đỏ và một màu thứ hai là màu xanh, và sau khi tôi dứt lệnh thì tôi đã có một cái background. Với cái background như này thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái giá trị về hòa trộn của chúng ta nó có một cái rất là quan trọng, tôi sẽ đưa cho các bạn xem. Lúc này thì các bạn sẽ chọn đến ổ E. Chúng ta chọn đến cái phần thư viện ảnh để tôi giải thích cho các bạn từng tí một để cho các bạn biết làm thế nào để chúng ta có thể có được điều này. Texture, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó có một cái biểu tượng đây. Và đây là một cái hình, và cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi là luôn luôn nó là màu đen. Nhớ nhá. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn ở file. Chúng ta hơi bị treo một tí, được chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy hình của chúng ta nó là màu đen. Và trên cái màu đen đây thì nó có cái vùng màu trắng nhá. Và màu trắng, màu sáng, màu ghi nó tùy theo sắc độ, và tất nhiên những cái tiêu chí này là rất là rõ ràng rồi. Và lúc này thì khi mà chúng ta sử dụng trong tiêu chí này, chúng ta hòa trộn trên một sản phẩm thì chúng ta ấn vào Ctrl A này, Ctrl C này, và sau đó thì các bạn sẽ thấy là sang bên này thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl V. Và sau khi mà Ctrl V xong thì cái đối tượng này mình không cần dùng nữa thì mình nên tắt nó đi nha, được chưa? Rồi, sau khi mà đã chọn lựa xong cái vị trí này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta rất là đơn giản. Và lúc này thì chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đó là chúng ta sổ xuống và chúng ta hòa trộn. Thì cái hòa trộn của cái khuôn thứ hai Lighten, Screen và Candle, đấy các bạn nhìn không ạ? Thì cái biểu tượng là Lighten thì nó sẽ lọc toàn bộ là màu đen. Screen nó sẽ làm cho giá trị là màu đen biến mất, và cái màu ghi hay màu trắng của bạn cộng với lớp ảnh dưới làm cho sáng màu vị trí đó. Nhưng cái này nó lại bị một cái khuyết điểm là màu nó sẽ bị bạc. Đó. Và tiếp theo Candle thì nó lại trong hơn rất nhiều nhá, có nghĩa là nó sẽ làm cho cái khu vực màu đó sáng lên và tươi lên, thì người ta dùng theo tiêu chí này, các bạn nhìn chưa? Và bản chất để muốn làm ra được cái này thì buộc là chúng ta phải có một cái nền, có cái nền của chúng ta là cái gì? Phải là nền màu đen, các bạn nhớ nhá, nền màu đen và hình màu trắng, được chưa? Alo, các bạn nhìn cái ảnh chưa nhỉ? Dạ, đã nhìn thấy. Rồi, vậy thì sau khi mà các bạn đã hiểu về chuyện tới rồi thì chúng ta sẽ làm sao ạ? Tôi lại vẽ cho các bạn một tiêu chí khác, là tại vì nó là hình màu đen nên là mình cứ chọn một cái màu đen để mình ví dụ là mình thử vẽ ra cho nó xem thế nào. Đen này đây. Sau đó thì tôi sẽ dùng một cái màu đó là màu trắng, tôi vẽ lên. Đây, ví dụ như tôi vẽ một cái hình elip như thế này. Và lúc này sau khi làm xong tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu trắng cho các bạn. Và sau khi đã có cái này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi đã có hình màu đen và nền màu trắng, tôi ép cả này lại với nhau, Ctrl E. Thì lúc này nó đã đầy đủ tính chất là nó có một cái background màu đen và cái hình phía trên nó có thể là màu trắng, màu ghi đó. Thì các bạn có thể dùng một cái tiêu chí là hòa trộn, đó là Candle. Đó. Thì bình thường nó là màu trắng thì nó sẽ không có tác dụng. Nhưng khi mà nó chỉ cần nhòe ra, nó mở ra thì lúc này cái này lại có tác dụng, các bạn nhớ nhá. Thì lúc này tôi chọn vào filter và tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur, thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi sẽ tăng cái giá trị màu này lên thôi. Đó, các bạn nhìn thấy chưa?
Alo. Đã nhìn thấy ạ. Đó. Và cái này nó có một sự khác biệt là nếu bạn chọn vào biểu tượng hòa trộn làm sáng ảnh thì sao? Đây, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây cái màu của chúng ta nó không được tươi, nó vẫn là màu trắng và giảm độ đi thôi. Các bạn nhìn chưa? Và lúc này ở đây nó cũng có một cái tiêu chí nữa cho các bạn là các bạn sẽ làm một cái thao tác nữa. Vậy thì cái này chúng ta có thể làm đèn được không? Ok, làm đèn, làm ánh sáng phát sáng. Bởi vì trong cái đèn và ánh sáng phát sáng thì nó có rất nhiều tiêu chí. Ok, thì lúc này tôi lại xóa đi cho các bạn xem. Để muốn làm ra một biểu tượng đèn, chúng ta lập ra một layer mới và tôi vẽ một cái biểu tượng hình elip và tôi vẽ từ trên xuống dưới này. Đó. Lúc này sau khi đã làm xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn. Nào các bạn nhìn vào đây. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa nhỉ? Alo. Rồi, thì các bạn để ý cho tôi nè, khi mà tôi vẽ một cái biểu tượng hình elip, đúng không ạ? Và sau khi tôi vẽ hình elip xong thì tôi lập ra một layer mới. Rồi, sau đó thì tôi đổ một cái màu tên là màu trắng. Và sau khi đã có màu trắng xong thì tôi thực hiện một thao tác như sau, thì tôi dùng cái công cụ M và tôi sẽ cắt bỏ phần phía dưới đi. Được chưa? Và tất nhiên trong quá trình khi cắt bỏ tôi ấn vào Ctrl, tôi dùng công cụ Shift F6 là làm về vùng chọn sau khi vẽ và tôi đặt là khoảng 120. Được không ạ? Với 120 như này thì tôi sẽ xóa cái biểu tượng đi cho nó rất là dễ dàng, được không ạ? Rồi, sau khi mà tôi đã xóa rất là dễ dàng như thế này rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần phía dưới chúng ta mờ vào nền và tôi ấn vào Ctrl T và tôi dùng Ctrl Shift An, ấn vào Ctrl Shift An và chúng ta ra góc này thì nó sẽ làm sao bè được cái đều góc này chúng ta được vào cùng với nhau được. Đó. Và cũng tương tự như vậy tôi dùng Ctrl Shift An tôi xé nó nhỏ ra này thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó khá là giống một cái biểu tượng của một cái ánh sáng đèn chiếu trong nội thất, nếu mà nhiều người bạn là có thể làm này. Lúc này thì chúng ta cũng tương tự như vậy thôi, tôi sẽ làm mềm vùng, tôi sẽ làm nhòe đi bằng công cụ filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur thì tự khắc đối tượng sự nhòe này. Và trong cái phần này bóng thì tôi không muốn là làm quá nhiều, tôi chỉ để như này thôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đã có một miếng màu trắng, bây giờ tôi lập ra một miếng thứ hai và tôi đổ cái màu này làm màu đen. Và nguyên tắc đấy tôi đã làm cho các bạn xem rồi. Đây ạ, cho xuống dưới tất cả và tôi chọn cả hai bằng Ctrl E. Ấn Ctrl E này ép lại với nhau. Và lúc này tôi sẽ dùng cái giá trị hòa trộn như sau, là tôi hòa trộn làm như thế nào? Hòa trộn làm gọi là gì? Làm sáng ảnh thì đối tượng dưới làm sáng. Thì lúc này chúng ta giảm opacity đi. Các bạn sẽ nhìn thấy cái màu trắng của chúng ta đè trên các màu khác nó sẽ bị bạc màu, có nghĩa là cộng trắng đấy. Cả lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa nhỉ? Alo? Có như thế. Và cái opacity thì tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi. Đây, cũng là cái này. Khi mà chúng ta sổ xuống và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng fill giáo thì cũng trắng như vậy thôi. Bởi vì lý do chúng ta đang chọn screen. Được chưa? Rồi, tiếp theo bây giờ cái hình này của chúng ta chọn vào color, những cái gì liên quan color thì màu nó sẽ tươi hơn. Các bạn sẽ nhìn thấy cái này phát quang chưa? Nhìn thấy phát quang chưa? Đó. Để phát quang này thì khi mà chúng ta dùng opacity sao? Đó thì các bạn sẽ vẫn bị một cái trường hợp là màu nó sẽ bị bạc màu. Đấy, các bạn nhìn thấy bạc màu chưa? Có nhìn thấy. Nha. Rồi, nhưng cái trường hợp thứ hai của chúng ta thì chúng ta lại không chọn vào opacity nữa mà chúng ta chọn vào fill. Thì cái fill này nó rất hay, nó sẽ làm cho đối tượng nó giảm cường độ đi nhưng màu thì vẫn tươi, các bạn nhớ nhá. Đấy, các bạn nhìn thấy màu hồng màu tím của tôi chưa? Nhìn thấy chưa? Ok. Nhìn thấy chưa? Dạ. Nào thử so sánh nhá nè, 100% này, được chưa? Nếu mà tôi giảm opacity đi đây. Các bạn có thấy chỗ này bị bạc màu không? Và nó không đọc được cái màu tím đằng phía dưới không? Đúng chưa? Dạ đúng rồi. Ok, vậy thì cái giá trị opacity nó sẽ dùng trong trường hợp nào? Và cái fill dùng trường hợp nào? Thì thường tôi hay dùng fill để giảm cái cường độ của đối tượng này đi. Nhưng mà nó vẫn được màu sắc nó vẫn tươi màu thì tôi hay dùng chiêu thức này. Các bạn nhớ nhá, đúng chưa? Và cái tiêu chí của Canadoc thì luôn luôn là phải có một cái background theo kiểu dạng màu đen và cái hình phía trên là màu trắng. Thì đấy là giá trị mà chúng ta hiểu bản chất như vậy. Nhưng cũng có một cái tương tự như cái này mà mình không cần làm background là màu đen nữa. Đó là background theo kiểu blending option. Nghĩa là sao? Ok, tôi vẽ bỏ cái này đi. Ví dụ lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ có một cái biểu tượng hình tròn và tôi cũng vẽ tương tự như vậy.
Lúc này tôi lập ra một layer mới và tôi đổ cho nó một cái màu trắng. Chỉ cần bạn làm màu trắng là được rồi. Đổ màu nhé. Rồi, sau khi đổ màu xong thì bây giờ chúng ta mới thực hiện thao tác là gì ạ? Chúng ta có được cái hình rồi. Bây giờ thì tôi sẽ dùng cái công cụ M. Tôi quét qua một nửa của nó và tôi dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, và lúc này xóa xong thì tôi sẽ xóa như này. Đó. Sau khi xóa xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi dùng Ctrl Shift Alt để thu góc này lại với nhau. Đó. Thế là các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã làm xong được cái biểu tượng của chúng ta rồi. Được chưa? Rồi, thì các bạn để ý cho tôi một tí cái phần này nhá. Ok, chúng ta sẽ nhìn thấy là trong cái tiêu chí này thì chúng ta chỉ cần chọn vào cái công cụ filter cho tôi. Tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur. Và sau khi chọn vào Gaussian blur xong thì các bạn sẽ để ý là đối với một cái nền màu đen mà không cần phải thao tác như vừa rồi nữa thì chúng ta chuột phải. Chúng ta chọn vào blending option. Và chọn vào blending option xong thì bạn chỉ cần bỏ cái phần transparency shape layer đi. Có nghĩa là nó tương tự, khi tích vào đây nó tương tự như là có một cái lớp màu đen ở dưới cái lớp màu trắng đó. Cả những lớp mình hiểu cái đoạn này chưa? Alo? Dạ có. Và sau khi mà đã chọn xong này thì nó được hiệu ứng là chúng ta chọn vào color dock như bình thường và nó phát sáng giống như bình thường. Nhưng lúc này cái lớp của chúng ta chỉ có mỗi cái màu trắng này thôi. Các bạn hiểu cái đoạn này chưa? Và khi làm về ánh sáng cho những đối tượng vật thể hay là làm cái gì hạt sao xa, sau này các bạn làm những cái bờ rớt của chúng ta thì dùng chiêu thức này là chuyện đương nhiên. Và tất nhiên ở phim thì các bạn sẽ nhìn thấy điều mà tôi vừa nói cho các bạn xem như đấy. Đó, các bạn nhìn này không ạ? Alo? Rồi, vậy thì bạn đã hiểu được bản chất rồi thì bây giờ chúng ta đi đến cái việc mà làm thế nào để tạo ra một cái phiên bản. Thì lúc này cái phiên bản của chúng ta nó có rất nhiều kiểu. Các bạn có thể lập ra một cái biểu tượng cái công cụ M. Và lúc này tôi sẽ lập ra một layer mới để tôi tạo ra background cho không gian. Thì cái background cho không gian nó rất là dễ như thế này. Lúc này thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và bạn có thể chọn một cái màu có thể là màu tím. Nhưng cái màu tím của các bạn có thể thiên về cái màu tím nó khá là đậm chẳng hạn như này. Hoặc là các bạn có thể chọn vào một cái màu xanh đậm như thế này cho tôi. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đổ một cái màu thôi bằng Ctrl đen. Thì lúc này tôi có layer thứ hai. Trong cái phần layer này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi dùng Ctrl Shift Alt và tôi xé góc ra như thế này. Và các bạn sẽ xé góc luôn ở trong này để tạo độ hút. Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi sẽ làm sao tôi kéo xuống như này đây. Alo, lớp mình có nhìn thấy cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Dạ có nhìn thấy. Ok. Đấy. Thì đấy nó sẽ có rất nhiều những cái kiểu cho các bạn lựa chọn. Thậm chí là các bạn có thể đẩy lên trên, giữ shift các bạn tùy theo tính chất của các bạn, được chưa? Đó, đẩy sai gần enter. Và lúc này sau khi đã làm xong thì chúng ta được quyền là xử lý cho nó rất là nhiều cái công đoạn, là có thể là gần thì rõ và xa thì chúng ta có thể cho nó mờ đi, được không ạ? Rồi, phần thứ hai nữa là gì? Lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái công cụ pen của chúng ta, nhưng trước khi chọn vào công cụ pen thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl N. Và trong cái phần Ctrl N thì chúng ta sẽ chọn đến một cái đường link. Và đường link đấy là cái đường link ngày 13 tháng 11. Tôi đã search một số cái hình ảnh cho các bạn. Và tôi tích vào đây, tôi ấn vào Ctrl V. Đấy. Nói chung thầy Khánh sẽ không ngừng làm những cái thiết kế đó. Thì các bạn lúc này thì trong trường hợp thì chúng ta sẽ có là một cái máy tính trước và một cái máy tính sau. Các bạn có thể lựa chọn đây là một cái hãng Dell và nó dùng trong tiêu chí là đây. Tôi sẽ tích vào đây một cái và tôi sẽ tích vào đây một cái. Bạn có hai sự lựa chọn, một là chọn cái này, hai chọn cái này, thì tôi sẽ chọn vào cái chính giữa. Và khi chọn chính giữa thì nó cũng sẽ rất là dễ dàng cho các bạn. Ok, lớp mình nhìn cái phần này chưa ạ? Có nhìn thấy ạ. Rồi, với cái phần này xong thì chúng ta cũng thử một cái ví dụ. Bình thường thì tôi luôn khuyến khích là làm bằng pen, bởi vì như thế nó rất là sắc nét. Nhưng nếu mà làm nhanh thì chúng ta có thể chọn vào đây. Ví dụ chúng ta chọn vào Subject như này. Và sau khi chọn vào Subject xong thì nếu mà nó chọn được toàn bộ tất cả cái máy tính của chúng ta một cách trơn tru thì chúng ta sẽ chốt lại cái này đó. Hình khá to nên các bạn sẽ phải đợi một chút xíu bởi vì để nó loát đã nhá. Rồi. Đấy, thấy chưa? Đôi lúc chúng ta lại không chọn được cái điều này, Ctrl D rất lạnh đây. Ok. Nào các bạn nhìn này, vậy thì trong trường hợp này thì chúng ta lại có một cái cơ hội, đó là chúng ta sẽ luyện lại cái công cụ pen của chúng ta. Luyện bằng cách nào thì đây, các bạn nhìn vào đây, tôi ấn vào Ctrl cộng.
Và trong cái can chun cộng thì các bạn để ý cho tôi là ở cái phần này nó sẽ rất là bé nhỏ. Chúng ta sẽ chọn vào pen, chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta tích vào đây một điểm, giữ ship, chúng ta sẽ kéo thẳng với đây đến đây rồi. Kéo thẳng đây, và tất nhiên đoạn này nó hơi bẻ cong. Đấy, thì trong trường hợp khi mà chúng ta vẽ mà chúng ta quên mất cái giá trị là chúng ta đang làm một cái gì, thì tất nhiên dòng xếp vẫn được, nhưng mà tôi thích là nó làm theo đúng cái cách. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ tích vào đây một điểm trước, tôi tích vào đây một điểm trước, và tiếp theo tôi sẽ tích vào đây một điểm trước. Rồi, sau khi làm xong tôi cắt cánh tay đòn, và cũng tương tự như vậy, giữ phím Ctrl để nôi nó xuống đây một tí, và chúng ta sẽ chọn vào điểm giữa, đừng chọn một phát lên đây mà tôi hãy chọn điểm giữa này, tôi giữ Shift tôi kéo đây. Đấy, đó. Rồi sau đó thì tôi sẽ cua theo đường này luôn. Và tiếp theo thì tôi sẽ giữ Shift tôi tích vào đây, giữ Shift tích vào đây. Ok, chúng ta tích vào đây một tí. Rồi, lăn chuột thôi, bởi vì máy tính này nó rất là thẳng nên là mọi người kiên tâm đi. Và chúng ta giữ Shift, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong như thế này, và chúng ta giữ Shift thẳng sang bên này. Và để muốn làm điều đấy thì tôi cứ cắt cánh đòn này, tôi kéo phát sang bên này, và tôi kéo sang bên này, và tôi giữ phím Shift tôi sẽ kéo đây. Và cũng tương tự như vậy, bạn sẽ kéo vào đây cho tôi. Được chưa? Và chúng ta sẽ kéo xuống thôi. Ở đây thì chúng ta sẽ có giá trị như này. Đó, rồi chúng ta tích vào đây. Rồi, chúng ta tích vào đây. Đến đây thì các bạn nhớ cho tôi là cứ chọn 1/4 của nó thôi, chúng ta sẽ kéo đây, và tất nhiên chúng ta bẻ cong xuống đây là được rồi. Đấy, đôi lúc cũng không cần phải cắt cánh đòn nữa, mà nó đã buông cong thì nó sẽ được nhanh luôn. Ok, tích vào đây, giữ phím man, tích vào đây một điểm cho chúng ta, và chúng ta kéo chạy sang đây. Rồi chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong, còn nếu không thì các bạn sẽ bẻ như thế này. Sau đó thì chúng ta cắt cánh tay đòn, chúng ta giữ Shift, chúng ta đẩy sang bên này. Đấy, chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, chúng ta sẽ kéo tận bên này. Đó, trong quy trình khi làm xong thì các bạn sẽ nhớ là cái pen của bạn sẽ phải đồ rất là nhiều, bởi vì nó sẽ giúp cho các bạn sau này vẽ những đối tượng nó cao cấp hơn, như là logo chẳng hạn. Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Và tiếp theo nữa là bạn muốn lưu giữ cái này thì bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G cho tôi, là lúc này tôi đã có một cái máy tính về pen rồi. Được chưa? Và cái này sau khi đã làm xong thì tôi sẽ bỏ cái này đi, và tôi xếp lại một cái tí bằng Ctrl S. Một thằng đã xong. Sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy, và tôi sang file thiết kế thì tôi ấn vào Ctrl V đã. Và cái này cho nên chi? Được chưa? Xong một thằng rồi. Vậy thì sau khi chọn thằng xong thì cái này thì các bạn cũng không cần nữa, thì bạn tắt bỏ cho tôi. Được chưa? Phần thứ hai, đây là cái máy tính thứ hai của các bạn, thì các bạn lại tiếp tục chọn như vậy thôi. Chúng ta sẽ có một cái công cụ, đó là chúng ta sẽ đồ hình. Ok, chúng ta sẽ chọn vào pen, và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, chúng ta sẽ kéo sang bên này. Chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, chúng ta sẽ lăn chuột vào đây, và tất nhiên là bẻ cong kéo cánh cái đòn này về, chúng ta sẽ nuôi vào đây, được chưa? Rồi, giữ Shift thì chúng ta đẩy sang bên này thôi. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ kéo ở đây cho tôi một tí, và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Được chưa? Rồi, tiếp theo các bạn sẽ kéo ở đây cho tôi một tí nữa. Rồi, chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn vào đây, và tôi bẻ cong theo chiều đường cong, và tôi lại bẻ cong theo chiều đường cong. Và tất nhiên, trong cái trình khi này thì các bạn sẽ thu nhỏ xuống, và chúng ta sẽ đặt vào đây. Rồi, chúng ta sẽ kéo lên đây, rồi chúng ta lại kéo vào đây. Đấy, tôi cần những cái các bạn là học về pen thì riêng cái phần pen về cắt hình thì cố gắng làm sao tôi phải cắt khoảng 10 đến 20 hình là chuyện ít. Rồi chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong, tôi tích vào đây một điểm, tôi kéo theo chiều đường cong và giữ Shift tích vào đây cho thẳng hàng, giữ Shift tích thẳng hàng, giữ Shift tích thẳng hàng. Rồi bây giờ thì kéo lên phần phía trên thôi. Rồi kéo lên đây thôi, chúng ta sẽ kéo lên đây. Rồi chúng ta giữ Shift và chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong, và lúc này chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo thẳng sang đây. Máy nó chạy thì nó sẽ cứ trơn sang bên này là xong rồi. Chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo theo chiều đường cong. Ok, chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo lên đây. Rồi chúng ta sẽ kéo đến đây thôi, chúng ta sẽ kéo đây một điểm nữa, chỉ chúng ta sẽ kéo theo chiều một điểm nữa ở đây, và chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo ra một chiều đây. Ok, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Đó, các bạn nhìn chưa? Và chúng ta sẽ giữ Shift, chúng ta tích vào đây một điểm. Rồi, sau khi đã đến đây thì xong thì các bạn sẽ giữ vào đây giúp tôi. Và lúc này thì chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong.
Được chưa? Và chúng ta sẽ đến đây là xong. Nếu mình nhìn cái này chưa? Alo. Có nhìn thấy ạ. Rồi, Ctrl Enter thôi, cũng tương tự như vậy, tôi sẽ ấn vào Ctrl G lên một độ nữa. Và sau khi Ctrl G xong thì tôi sẽ bỏ cái phần phía dưới đi, và tương tự như vậy tôi muốn sau này sẽ trở thành một cái thư viện của tôi thì tôi sẽ chọn vào file Photoshop. Và sau khi đã có Photoshop thì tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang bên file thiết kế thì tôi ấn vào Ctrl V. Thì hôm trước tôi vừa dạy cho các bạn đó là cái tiêu chí về Convert Smart Object. Bởi vì khi làm như thế thì cái bảo toàn về mặt kích thước của nó sẽ rất cao, nên là tôi chuột phải tôi chọn vào Convert Smart Object, và cái này cũng tương tự như vậy, Convert Smart Object. Và lúc này sau khi đã Convert Smart Object xong thì tôi giữ phím Man, bắt đầu tôi mới thu kéo lại như này. Tôi đã có một thằng hình. Sau đó tôi chuột phải tôi ấn vào Ctrl T như này, tôi chuột phải tôi sẽ còn thu nhỏ vào thằng hình tiếp theo, đúng không? Nào, giữ phím Man chúng ta thu nhỏ này. Yên tâm một điều rằng là hình này, hai cái hình nó phải bằng nhau đã. Ok, và chúng ta kéo vào đây. Được chưa? Đấy. Thì lúc này sau khi đã chọn vào đây xong thì tôi đã có được hai cái hình này và hình rất là chuẩn rồi. Tôi sẽ chuột phải chọn vào nó, tôi ấn vào Ctrl T thu nhỏ ra, và bạn có thể cho nó bay lên hay là gì đó tùy theo tính chất của các bạn thôi. Được chưa? Rồi, cái này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi cũng thu nhỏ nó xuống một tí như này. Và lúc này chúng ta được quyền là xê dịch sang hai bên. Ví dụ tôi sẽ chọn vào đây và cái này nó sẽ ở xa hơn một tí thì tôi sẽ chọn vào đây. Đấy là những cái giá trị để chúng ta có thể lựa chọn về cái thiết kế của chúng ta như thế nào được. Chọn 1, chọn 2 và lúc này tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ cả hai để tôi sẽ đặt nó vào khoảng không như thế này. Đây là một cái thương hiệu về máy tính cho các bạn để bạn có thể chọn lựa. Rồi, tiếp theo thì tôi sẽ chọn vào Ctrl T. Tiếp theo một cái này thì tôi giữ Shift tôi kéo lên như này, và tất nhiên tôi dùng công cụ Ctrl Shift N tôi sẽ xé này ra để nó sẽ hút theo không gian theo cái ý đồ của các bạn. Hoặc là nếu không thì mình có thể để nguyên đấy và chúng ta tạo ra một cái cảm giác nó là gì, có cái hình ở phần phía dưới cho các bạn thôi. Đây, Ctrl Z lại. Và cái hình này thì tôi muốn đặt nha. Đúng không ạ? Và có thể là có nhiều bạn thì muốn là tạo ra những cái hình cảm giác khác là cũng được thôi. Nhưng mà lúc này thì chúng ta sẽ phóng to này lên. Và chúng ta sẽ giữ phím Man, chúng ta sẽ phóng to này, hoặc chúng ta sẽ cầm và chúng ta kéo nha. Đấy, tôi muốn đặt nha. Thế là tôi bảo rồi, các bạn sẽ thấy là khi chúng ta làm thì cái hình phía dưới thì tôi sẽ cắt lên bỏ thêm phần này, bởi vì đây là đường chân trời nên tôi dùng công cụ M và tôi cắt bỏ nha. Còn nếu mà không thì các bạn sẽ phải đẩy cái này cao lên để thứ nhất là tí nữa chúng ta sẽ đặt phần chữ của chúng ta, nó sẽ đặt như này. Ok. Rồi, chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ phóng to này, Ctrl Shift An, chúng ta chọn vào biểu tượng. Rồi, Ctrl T và phóng to ra, giữ phím Man, phóng to này. Đấy. Khi chừng nào mà nó đặt ở đường chân trời mình đặt một cách chính xác là chúng ta là xong rồi. Rồi, phần này thì chúng ta cứ để tạm đây đã, tính sau. Chúng ta sẽ không chọn cái phần đấy nữa. Ctrl O, và lúc này thì chúng ta sẽ tìm đến một cái nơi được gọi là nơi có cái hình ảnh mà tôi nghĩ rằng nó cũng khá là hợp, vì tôi sẽ chọn nó là một cái hình theo kiểu một cái game thủ. Đấy. Cả lớp mình nhìn cái phần này chưa nhỉ? Rồi, sau khi làm xong cái này thì các bạn ấn vào Ctrl A, Ctrl C thôi, đã là quảng cáo game thì nó phải cực kỳ sống động và chân thật, nên là thường thường người ta sẽ dùng tiêu chí như sau. Tôi chọn vào biểu tượng hình. Cái hình này các bạn sẽ chọn cho tôi một dùng cái công cụ M và quét qua một tí ở vị trí này. Chính xác luôn, bởi vì nó là hình vuông. Còn nếu mà các bạn thấy là chưa chính xác thì bạn có thể dùng một cái công cụ như sau, đó là pen nhá. Pen này. Các bạn tích vào đây cho tôi một điểm. Và nhớ là phải tích bé hơn cái khe này một tí nhá, để nó có cảm giác nó có bề dày của cái viền đấy nhá. Rồi, tiếp theo bên này thì chúng ta sẽ đẩy sang bên này. Giữ Shift thì chúng ta sẽ kéo xuống phía đây. Và tất nhiên sang bên này thì tôi giữ Shift tôi kéo ở đây thì tự khắc tôi có được cái hình. Ctrl Enter. Và lúc này chúng ta sẽ có được cái hình. Thì lập ra một layer mới thì các bạn sẽ đổi cho tôi một cái màu tên là màu trắng chẳng hạn, để mọi người biết rằng đây là cái khung hình tôi đã có. Bước số 2 là sau khi tôi chọn xong thì tôi ấn vào biểu tượng làm sao Ctrl V thì cái hình này của tôi đã được đưa sang đây. Và lúc này cái hình này tôi chọn vào Ctrl G là cho chui vào. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Alo? Có nhìn. Nhìn chưa? Rồi, vậy thì sau khi đã được chui vào như này thì các bạn có rất nhiều sự lựa chọn để mình có thể làm được. Ví dụ các bạn có thể đẩy cái hình này lên trên đây. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Và sau khi đẩy lên đây xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là trước khi đưa vào thì bạn có thể lại Ctrl Shift G như này để nó có thể thoát ra, hoặc là Alt Ctrl G như này thì làm sao nó lại thoát ra, để làm gì? Để chúng ta ướm cái khung hình của chúng ta một tí là xem tầm này được chưa.
hay là phải cao lên một tí như này nó dễ đẹp hơn. Đó, các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo. Có nhìn thấy ạ. Đấy thì trong trường hợp này thì có rất nhiều kiểu, là có những người thò ra thụt vào. Thì đây tôi sẽ cho các bạn xem là ở đây là có lý do là chúng ta sẽ để 2 người hay 3 người, hay là cái hình này chúng ta sẽ phải giữ phí mang, chúng ta thu nhỏ lại một tí nha, đặt như được không ạ? Được chưa? Đấy nhá, nó sẽ có rất nhiều cái yếu tố để cho các bạn lựa chọn được cái hình của chúng ta đặt vào. Và sau khi đã đặt vào xong thì các bạn sẽ đặt cho tôi 100% và chọn vào Ctrl N G. Trước khi chọn vào Ctrl N G xong thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác, đó là gì? Chúng ta sẽ làm một cái biểu tượng là Ctrl G tiếp theo một lần nữa lên, và chúng ta sẽ để 50%. Sau khi đã 50% thì bắt buộc là các bạn sẽ dùng cho tôi một cái thao tác như sau, buộc là các bạn sẽ phải đồ hình cho tôi. Thì ví dụ đây là cái biểu tượng hình của chúng ta, ví dụ như là chúng ta có băng súng hay gì đó, hay là có cái tay, thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ phải đồ. Ví dụ trong trường hợp này tôi không muốn cho thằng người ra ngoài, nhưng tôi muốn cái phần mặt ra ngoài, nên là tôi buộc tôi phải đồ vào hình như thế này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và đồ ít thôi, bởi vì lý do là chúng ta đã tiết kiệm ở vị trí là cái phần thò ra rồi. Đấy nha. Cái này nó sẽ là một cái hình thức mà được rất nhiều người làm về quảng cáo, người ta thiết kế theo kiểu như thế này được. Đó, đến đây thì tôi sẽ có một cái máy bộ đàm hay gì đấy. Đó, ví dụ như này, được chưa? Sau đến đây thì các bạn sẽ phải đồ chính xác cho tôi. Tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Tôi tích vào đây, tôi bẻ cong theo chiều đường cong, và tôi đi đến đây, đến đây. Rồi, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm và chúng ta sẽ giữ shift, chúng ta kéo sang bên này. Đó, rồi, ok, chúng ta kéo vào đây. Rồi, tiếp theo sang bên này thì các bạn sẽ đồ xuống tận quên mất, chúng ta đồ bị có một chút xíu. Được rồi, chúng ta sẽ đồ tạm đi xuống đây nhá. Được chưa? Đáng nhẽ là cái phần mép của chúng ta nó phải xuống tận đây cơ. Rồi, chúng ta bẻ cong bên này một tí và chúng ta sẽ đồ theo tính chất của bên này hình. Chúng ta sẽ đè kéo vào đấy, chúng ta kéo vào hình như này. Chúng ta sẽ kéo vào hình như này, chúng ta sẽ kéo vào hình như này. Tất cả những cái tiêu chí của các bạn thì các bạn sẽ nhìn vào đây, thì tôi sẽ đồ hết cái phần này. Đó, và tất nhiên là chúng ta về nhà chúng ta phải đi kiếm hình ảnh thêm, để sau khi mà các bạn xem cái bài này tôi hướng dẫn cho các bạn thì các bạn về nhà phải làm thêm thì chúng ta mới lên tay được. Được chưa? Và lúc này thì chúng ta sẽ đưa cái khẩu súng ra ngoài. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Nó có rất nhiều cách làm, nhưng mà tóm lại là mình cứ làm theo từng bước một. Trình độ của chúng ta mà chưa cao thì chúng ta làm vừa vừa. Sau đó để chúng ta hoàn thiện bản thân sau thì chúng ta sẽ làm cho nó siêu lên đẹp hơn nữa, bởi vì trình độ càng cao thì sẽ làm càng đẹp nhá. Rồi, sau đến đây thì các bạn sẽ đồ đến cho tôi như này, và chúng ta sẽ đồ hết cái phần ống tay là xong rồi. Đó, và đến đây thì tôi sẽ đi lên thẳng vòng trực tiếp sang bên này thôi, bởi vì là không còn vấn đề gì nữa rồi. Được chưa? Sau đó thì tôi sẽ phóng to đến đoạn này của chúng ta là sẽ phải đồ được cái, ví dụ như là các bạn muốn là cái súng này ra ngoài thì bạn sẽ phải đồ tiếp đến đây. Đó, chúng ta sẽ đồ đến đây, và chúng ta sẽ đồ đến đây. Nên là chọn hình thì các bạn cũng lưu ý cho tôi cái việc này. Rồi, chúng ta chọn vào đây. Rồi, tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Ok, chúng ta tiếp tục chúng ta chọn vào đây và chọn vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây.
Ok, chúng ta tích vào đây và chúng ta chọn này. Rồi chúng ta tích vào đây thôi. Đó. Rồi lớp mình nhìn nữa anh xem nhỉ. Có nhìn thấy ạ. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đổ ấn đây. Và tất nhiên sau khi đã làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl Enter. Và sau khi ấn vào Ctrl Enter xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi nhá. Rồi sau khi đã làm xong được cái này xong thì các bạn để ý cho tôi một tí. Đó là gì ạ? Chúng ta sẽ phải phóng to. Sau đó thì chúng ta sẽ làm một cái vài tiêu chí. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Và tất nhiên là trong cái hình này xong thì bạn chỉ việc ấn vào Ctrl G thôi. Và sau khi Ctrl G xong thì cái hình này không còn giá trị nữa thì bạn có thể xóa đi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái hình phía trên tôi đang để 50 thì tôi để 100%. Ok, nếu mình nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Có nhìn thấy ạ. Nhưng chỗ này như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn biết là chỗ này chúng ta đầu bị thiếu này, nhìn thấy không ạ? Vậy thì chúng ta phải giảm về 50 trước. Để làm gì? Chúng ta phóng to cái này lên. Chúng ta xóa cái này đi. Đây này, cái đoạn này tôi đang nói cho các bạn là tại vì vừa rồi tôi không để ý cái phần mép đấy, tôi sẽ để ý đây. Tôi sẽ tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Đi thẳng xuống đây và giữ shift thì đi sang bên này. Rồi bên này của chúng ta thì bẻ cong lên đây. Đó, được chưa? Và Ctrl Enter thì cho các bạn xóa nhảy thì nó sẽ mất được cái hình. Và tiếp theo nữa thì cái phần giải phóng này của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy trong phần này chúng ta sẽ phải làm mất bằng cách là chúng ta là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Đó, chúng ta sẽ tích vào đây. Ở Ctrl Enter xóa đi. Và lúc này sau khi xóa xong thì bây giờ việc còn lại của chúng ta là chỉ là tăng lên 100%. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng về cái hình thù của chúng ta rồi thì cái hình này nó có hai giá trị. Một là bạn sẽ làm cho cái hình này của chúng ta chui vào thì nó phải thiên về nó hơi tối một tí. Thì cái tối của chúng ta nằm ở đâu? Đây, các bạn nhìn cái hình này màu trắng này chưa? Là cái hình lớn này mình chui vào này. Nhà mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Alo? Có nhìn thấy. Thì cái này các bạn sẽ chuột phải chọn là blending option cho tôi. Và khi mà chọn là blending option thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có một cái thuộc tính rất là quan trọng cho các bạn, đó là inner shadow. Inner shadow chính là bóng bên trong, mà khi bạn tích vào đây cho tôi một tí thì nó sẽ làm sao? Lúc này nó đang là chọn màu trắng thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu thiên về màu xanh đậm. Ok, nếu mình nhìn thấy cái chỗ nào màu xanh đậm này của tôi chưa? Được chưa? Và cái size này này, em nhìn thấy khi size này nhìn thấy chưa? Cả nước mình nhìn cái đoạn này chưa? Có. Vậy thì khi mà size này tôi sẽ cho nó đậm lên như này. Và tất nhiên bạn có thể xoay theo chiều hướng là 90. Được chưa? Nếu không 90 thì chúng ta sẽ gõ là âm 180. Đấy, nó sẽ thiên về phía dưới cho các bạn vào bóng bên trái bóng bên phải nhìn này. Đấy, nhìn thấy chưa? Bóng bên phải bên trái, và đây là xô này của bóng thì các bạn sẽ em sáo, xong bạn sẽ kéo này cho tôi. Đây chưa? Ok, nếu mình nhìn thấy cái đoạn này chưa? Nào, nhìn thấy chưa? Độ đậm nó sẽ thiên về độ đó để nó tạo chiều sâu cho phần phía dưới cho các bạn multi chúng ta ấn ok này. Đấy thì chúng ta đã có một cái chiều sâu của phiên thiết kế của chúng ta rồi. Bước thứ hai nữa là cái đối tượng này của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là khi mà mình muốn làm giống hệt như một đối tượng màu trên và màu dưới của chúng ta thì bạn có thể nhân bản cái lớp background này lên phía trên cho tôi bằng cái lệnh là Ctrl G. Thì có hai cái đấy. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Có nhìn thấy ạ. Và bạn có hai sự lựa chọn, một là bạn cho lên trên tất cả cho tôi, cho lên trên tất cả. Và tất nhiên cái biểu tượng này của các bạn thì bạn sẽ phải làm sao để cho nó phủ trên màu đó, thì bạn có thể dùng cái phương pháp overlay như này, là màu nó sẽ phủ theo kiểu hình thức một cái game thủ như này. Các bạn có thấy nó tự nhiên nó hòa cả vào nền không ạ? Alo? Có thấy ạ. Rồi color thì nó sẽ thay đổi màu của đối tượng đi thì nó sẽ nhạt nhòa như này. Vậy thì nếu mà mình chọn overlay thì câu chuyện nó sẽ làm sao? Nó sẽ được như này của các bạn. Nhưng bạn muốn cho nó bao nhiêu phần trăm để nó không bị ám màu như vậy thì bạn sẽ chạm vào cái pin này cho tôi một tí. Đấy, các bạn nhìn chưa? Alo? Nhìn chưa? Vâng. Màu trên và màu dưới chúng ta không thay đổi nhiều nhưng nó tạo ra chiều sâu cho thiết kế. Rồi, phần thứ hai của chúng ta nó sẽ là có một cái tiêu chí nữa là tôi muốn chỉnh cái da mặt nó sáng lên thì bằng cách nào? Nhìn nhá. Thì hôm trước chúng ta đã học rất là kỹ cái phần là làm nào để cho nó sáng lên rồi. Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái lệnh như sau. Các bạn sổ xuống. Chúng ta có một cái Canary Burn. Canary Burn đầu tiên là tôi chỉnh sáng tối.
nha. Tôi chỉnh sáng tối điểm gì đây, tôi thích vào color cho các bạn. Và tất nhiên cái color này nó sẽ áp dụng cho chúng ta là tất cả đối tượng dưới, thì các bạn sẽ nhìn này, lúc này tôi sẽ áp dụng cho thằng nào thì tôi sẽ chọn 3 thằng này, tôi gom lại thành một. Các bạn có nhìn thấy khung trắng rồi cái người này không ạ? Alo? Có thấy ạ. Nên cái quan trọng của group nó tầm này là rất là ghê gớm này. Các bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi. Thì lúc này cái hình này tôi muốn rằng áp dụng cho cái group, thì tôi làm một cách nào, tôi tích lũy của nó, thì lúc này nó sẽ làm sao? Nó ra một cái màu chỉnh cho tôi đây. Đấy ạ. Thu nhỏ lại. Nào. Đâu rồi? Đấy nhá, tôi sẽ bỏ luôn cái này đi và bắt đầu tôi làm lại cho các bạn này. Tạo cái color đây. Và sau khi color xong thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng. Tự nhiên chúng ta lại không. Rồi, vậy thì tôi sẽ cho nó chui vào trong, nó chỉ áp dụng cho thằng dưới thôi hay là chỉ là thằng này thôi. Nào, các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần color này của tôi thì tôi sẽ chỉnh cái thông số nó đi một tí bằng cách như sau. Đấy, nhiều lúc là chỉnh lại không nhận này, chúng ta chọn vào color, chúng ta tích vào đây. Nào, tôi giữ F xem nào. Xem nó bây giờ nó nằm ở đâu. Đấy, thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy color chưa? Nó bị che cái đấy này là tôi sẽ phải xóa đây. Đây. Chúng ta chọn vào đúng cái group nhá. Chúng ta chọn vào cái biểu tượng color như thế này. Và trong cái phần color của tôi thì tôi sẽ đẩy lên phần phía trên để nó áp dụng cho toàn bộ cái group cho các bạn xem. Đó, đây. Và cái này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi để nó sẽ áp dụng cho cái group thôi. Và đầu tiên thì tôi sẽ chỉnh như sau. Thứ nhất là cái trung gian thì tôi muốn thiên về vàng nên là tôi sẽ kéo sang đỏ, và phần thứ hai tôi sẽ kéo sang vàng như này. Ok, nếu mình nhìn thấy cái phần vàng là tôi chưa? Alo? Có nhìn. Rồi, phần thứ hai tôi chọn vào shadow để tôi kéo về vùng xanh lạnh và tôi sẽ kéo vùng đậm hơn. Đấy, vùng lạnh của tôi sẽ áp dụng như này. Và tiếp theo nữa này tôi sẽ chọn vào highlight là vùng sáng, tôi sẽ kéo sang này và tôi sẽ kéo vàng sang này để tôi đẩy vàng của đối tượng lên thì nó sẽ ảnh hưởng đến tổng quan. Đấy, ví dụ như thế. Và sau khi tôi đã làm xong được cái tiêu chí này, tôi đã có thằng số 1. Bước số 2 tôi sẽ chọn vào đây và tôi lại chọn vào biểu tượng là level. Level là giá trị làm chỉnh sáng tối, là chỉnh sáng đối tượng đây. Thì giống như hôm trước tôi vừa chia sẻ cho các bạn là sau khi tôi áp dụng cái này xong, tôi làm thêm một cái thao tác là tôi chỉ cần hòa trộn làm sáng ảnh thôi. Đúng chưa? Cả lớp mình nhìn cái đoạn này chưa nhỉ? Alo? Rồi ạ. Thì trong cái phần này hôm trước tôi đã dạy cho các bạn về phần bài cô gái nó có blending option, và trong cái phần blending option thì lúc này thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi sẽ bỏ cái thuộc tính là kéo vùng màu đậm nó loại trừ đi. Bắt đầu đến phần mặt của đối tượng thì tôi bắt đầu mới tách đối tượng ra để làm sao cho cái mặt của chúng ta nó bắt sáng một tí. Đó, ok. Và lúc này chúng ta sẽ xem trước và sau của chúng ta. Đó, tăng giá trị cái nền sau đằng sau trông nó cũng khác biệt. Rồi. Sau khi đã làm xong được cái tiêu chí này rồi, tôi đã có hình 1, hình 2, bắt đầu tôi sẽ ấn vào F7 và tôi sẽ nhìn tổng quan chung xem nó có vấn đề gì không. Rồi, bây giờ đến phần tiếp theo thứ hai là đối tượng này của chúng ta là một cái máy tính, và cái máy tính của chúng ta nó bắt đầu từ layer 3, đúng không? Thì cái layer 3 này như tôi chia sẻ cho các bạn biết là Smart Object, nên bạn có thể ấn vào Ctrl J và Ctrl T kéo từ trên xuống dưới cho tôi. Tại vì nó là chính diện nên là làm rất là dễ, bởi vì chúng ta chỉ việc đổ màu thôi. Và sau khi mà đã kéo được xuống như này xong thì chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau, là tôi sẽ làm một cái biến trở thành đối tượng thường để tôi xóa, chuột phải, tôi rasterize nó đi. Ok, các bạn hiểu đoạn này của tôi chưa? Alo? Có hiểu. Rồi, có nghĩa là biến cái convert smart object đấy trở thành đối tượng thường. Và trở thành đối tượng thường rồi thì nó chỉ như này thôi. Thì lúc này chúng ta sẽ được quyền làm sao thu nhỏ xuống. Và bạn được quyền áp dụng những giá trị M và quét qua như này. Và chúng ta sẽ dùng thao tác là Shift F6 làm về vùng chọn sau ghi vẽ. Tôi đặt là giá trị là 100. Và tất nhiên là tôi sẽ xóa cái hình nó đi. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này tôi đã có một cái bóng. Và nếu mà cái việc vùng chọn này có các bạn muốn mà không bị theo kiểu vòng vòng bên trong đấy thì bạn phải vẽ một phát rất khoát từ trái qua phải cho tôi như này này.
Đấy, dùng Shift F6 như này, Enter như này. Các bạn yên tâm, điều xóa chúng ta sẽ xóa rất là thẳng. Nhìn chưa? Hình của chúng ta thẳng hơn. Đó, được chưa? Tiếp theo nữa thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là lúc này chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Chúng ta vẽ một cái biểu tượng ở phần phía dưới. Sau khi vẽ xong phần phía dưới này, tôi lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ cho nó một cái màu xanh đậm. Với cái màu xanh đậm này tôi chọn vào hiệu ứng là multi thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái viết đậm ở phần phía dưới chân của cái máy tính. Nên là tôi sẽ đẩy cái này nuôi lên đây và cho xuống dưới một lớp của cái máy tính. Đó. Và đã là chân của đối tượng rồi thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái này nó sẽ phải làm sao hả? Nó phải là mềm, nên là tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó sẽ được nhòe ra. Được chưa? Để cho nó chắc về cái hình của tôi. Tiếp theo nữa thì cái hình này ở phía dưới của các bạn này, các bạn sẽ nhìn này, cái hình này đây một là phía dưới này. Tôi muốn là đằng xa nó là phát sáng thì đằng gần thì nó sẽ bớt phát sáng, thì lúc này chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn là các bạn có thể dùng công cụ M. Bạn quét từ trên xuống dưới và dùng công cụ Shift F6 là chúng ta sẽ đặt khoảng 150 và chúng ta xóa đi. Và tất nhiên là xóa được như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái miếng hình của chúng ta nó bắt đầu nộ sáng. Được chưa? Nộ sáng như này có được không? Hay là mình sẽ dùng cái thao tác là mình đập ra một layer mới có được không? Đấy. Và tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn, đó là màu thiên về màu xanh sáng như thế này. Đổ màu. Đây. Và sau khi đổ vào xong như này xong thì các bạn nhớ nhà tôi là tôi sẽ ấn vào Ctrl+G là chui vào. Và tất nhiên trong quá trình khi chui vào xong như này, cái này thì tôi muốn sáng hơn một tí nữa thì tôi sẽ làm sao, tôi sẽ chỉnh lên đây, nên là sáng hơn nữa thì tôi đổ màu lại. Và sau khi đổ màu lại xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái miếng hình của tôi sẽ dùng công cụ M và tôi sẽ quét qua phần phía dưới cho các bạn. Và cũng tương tự như vậy thôi, Shift F6 tôi sẽ đặt là 150 và tôi ấn vào xóa đi để cho nó sang. Phần gần thì nó sẽ như này, phần xa thì nó sẽ như thế này. Được chưa? Đó. Và tổng quan thì tôi muốn rằng cái phần background phía trên này nó không bị ảnh hưởng đến cái nền này của chúng ta nữa thì chúng ta cũng có thể là dùng cái mặt nạ. Nếu mình nhìn thấy cái phần mặt nạ này của tôi chưa? Alo. Và cái mặt nạ này của chúng ta thì chúng ta không muốn đến đây nữa mà chỉ đến phần từ đây thôi thì các bạn có thể dùng cái công cụ bút B giúp tôi và cho đầu bút nó to lên. Cái phần này thì tôi đã giới thiệu từ hôm trước rồi. Và các bạn nhớ là tôi tô vào đây là màu đen thì tô hết, chỗ này thì nó sẽ mất đi thì nó chỉ còn lấy mỗi cái nền xanh thôi. Đấy, mục tiêu của chúng ta là như thế này. Được chưa? Rồi, tiếp theo. Lúc này thì cái phần sáng này của các bạn này, các bạn nhìn thấy cái vùng sáng này số 8 này của các bạn này, tôi muốn là phần đầu này nó phải sáng hơn và đầu này nó sẽ là, thì các bạn có thể được quyền làm sao, bạn có thể dùng cái nhìn này, đây là đối tượng chui vào đây, tôi có thể ấn vào Ctrl G thêm một lần nữa thì cái này nó ra ngoài, tôi chọn vào Ctrl N rồi nó có hai cái thằng này, thì hai thằng này chui vào một thằng thì tôi sẽ làm sao lập ra một layer mới và tôi sẽ khóa nền lại, tôi chọn cái màu nó sáng hơn đó. Và tôi đổ màu thôi, các bạn sẽ nhìn thấy phần này sáng của tôi. Trong phần sáng này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ dùng cái thao tác như sau, là tôi sẽ dùng cái công cụ pen và tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm và tôi tích vào đây một điểm. Đây ạ. Ok, chúng ta chọn vào đây. Ctrl Enter, Shift F6 là mềm vùng chọn sau khi vẽ, đặt là 60% và xóa đi. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy bên này sáng của tôi đã có rồi. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Có nhìn thấy ạ. Rồi, tiếp theo này. Trong quá trình khi làm này thì các bạn sẽ chọn vào cái máy tính. Đến phần máy tính thì cần phải xử lý nó là phải làm cho nó sáng lên để chúng ta có thể được cái tổng quan. Thì các bạn có thể dùng cái biểu tượng này. Chọn vào Level. Trong cái Level này các bạn sẽ tắt đi cho tôi và dùng hòa trộn cho tôi luôn. Giá trị làm sao? Đó là hòa trộn làm sáng ảnh. Các bạn sẽ nhìn cái máy tính nó sáng hơn chưa? Alo. Nhưng lúc này tôi chỉ áp dụng vào máy tính thôi nên tôi tích đúp vào đây, tôi chỉ áp dụng cái máy tính là chỉ thằng dưới. Đấy, phần tổng quan chung giữ nguyên nha. Và sau khi tôi chọn xong cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái blending option chúng ta rất là tốt, nên là chúng ta sẽ chọn vào blending option. Và tôi sẽ vẩy cho nó từ giá trị, tôi không kéo vào đây nữa mà tôi sẽ kéo từ tách cái này ra luôn, từ đây tôi kéo này. Đấy, đến độ nào tôi thấy vừa rồi thì tôi dừng lại.
Thì các bạn sẽ nhìn thấy trước và sau của cái máy tính của tôi thì một cái là sáng hơn và trong hơn rất là nhiều rồi. Ok, đã xong được một thằng. Tiếp theo thì sau khi đã chọn xong cái này thì tôi sẽ chuột phải vào thẳng trực tiếp được cái thằng số 2. Cái thằng này có thể đặt hơi nghiêng hoặc là như thế nào đó tùy theo tính chất của các bạn. Nhưng lúc này tôi tạm thời tôi tắt mắt cái này đi và bắt đầu tôi sẽ đặt vào đây. Lúc này thì cái biểu tượng là tôi sẽ ấn vào Ctrl O và thử tìm xem là cái biểu tượng là logo của Dell của chúng ta nó sẽ như thế nào, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái logo của Dell. Và trước khi chọn vào logo của Dell thì tôi sẽ chọn một cái thông số, tất cả các thông số thì chúng ta có thể chọn một vài cái thông số như thế này, tôi bật lên. Được chưa? Đó. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi ấn vào Ctrl O và tiếp theo tôi sẽ kéo xuống. Tôi nhớ không nhầm thì là chúng ta có thể chọn một cái background theo kiểu như thế này. Hoặc là một cái biểu tượng. Ok, chúng ta chọn vào đây. Rồi chúng ta chọn cả hai đi. Đấy, các bạn có nhìn thấy biểu tượng này chưa? Rồi, cái này thì chúng ta sẽ không cần nữa thì chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì tôi sẽ để đằng sau của cái này. Ctrl V. Với cái biểu tượng này thì tôi cho xuống dưới một lớp thôi, cho xuống dưới tất cả và cho tôi chọn để lên trên đây. Và tiếp tục tôi sẽ đặt xuống phần phía dưới nha. Được chưa? Với cái phần này thì của các bạn thì các bạn có rất là nhiều sự lựa chọn. Một là các bạn sẽ làm cho nó chìm vào nền bằng cách là có thể dùng cái thao tác là fill. Đó, đấy là một cách. Còn cách thứ hai là bạn không thích thì chọn vào cái đấy nó quá phức tạp thì bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái logo. Đầu tiên tôi sẽ search logo Dell. Logo Dell. Sau khi tôi chọn logo Dell thì tôi chọn vào hình ảnh. Sau đó thì các bạn nhớ cho tôi hãy chọn cho tôi một cái kích cỡ. Và cái Dell thì chúng ta có thể chọn vào Dell PNG nhá. Để nếu mình hiểu cái Dell PNG chưa? Có hiểu. Rồi, và nhớ là cái công cụ của chúng ta thì phải chọn kích thước lớn nhất để lớn nhất là chúng ta lấy một cái hình Dell nó rõ ràng hơn. 900 sao chép hình ảnh lưu về nhá. Ok, chúng ta sẽ lưu về. Tôi sẽ chọn một cái biểu tượng Dell lưu về. Rồi, PNG rồi. Đây. Ctrl O. Lúc này thì các bạn sẽ đếm cho tôi cái phần đó là Dell và chúng ta đây là cái biểu tượng hình của chúng ta. Tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi. Cái này thì bạn ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Đấy, logo Dell của các bạn có thể nằm ở các vị trí đấy. Và theo thông lệ bình thường thì tôi sẽ đặt vào giữa. Đấy. Thì cái phần Dell này như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là chúng ta có thể dùng được hai cái hiệu ứng chuột phải chọn là blending option này. Trong phần này các bạn dùng cái gradient overlay giúp tôi. Đây, gradient overlay. Và cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi chỉ cần chọn cho tôi một cái màu, đó là màu này là màu xanh. Theo đúng của hãng Dell này chúng ta sẽ được rồi. Đấy, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Có nhìn thấy. Sau khi đã có phần này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái thuộc tính tiếp theo nữa, đó là inner shadow, là bóng bên trong. Các bạn tích vào đây cho tôi. Và cái bóng này thì tôi sẽ đầu tiên tôi sẽ chọn cho nó một cái bóng màu trắng và chọn thuộc tính là hòa trộn làm sáng ảnh nhá. Nhìn chưa? Và cái size này thì tôi sẽ cho nó bé thôi, để cho nó cái đường viền của cái Dell nó sẽ phát sáng cho các bạn. Nhìn thấy không ạ? Alo, đó mình nhìn thấy cái này chưa? Có nhìn thấy. Ok. Tiếp theo để muốn cho cái Dell này nó bóng thêm một tí nữa thì bạn có thể làm một cái thao tác này cho tôi là giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lập ra một layer mới giúp tôi. Đổ cho tôi một cái màu tên là màu trắng. Và sau khi màu trắng xong thì bạn dùng công cụ M, bạn quét qua phần phía giữa cho tôi. Có chữ Dell đấy, bạn xóa phần dưới đi cho tôi. Thì lúc này tôi có được cái này thì tôi đặt số 2 thì opacity của cái bóng đổ của cái hình này sẽ được nha. Được chưa? Rồi, tiếp theo cái phần này Dell của chúng ta nó muốn tạo ra một cái bóng này thì bạn chuột phải chọn là blending option cho tôi.
Trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có drop shadow, thì bạn thích vào drop shadow thì nó có cái bóng này. Và cái bóng này bạn muốn là bóng cứng hay bóng mềm thì nó tùy thuộc vào size này của các bạn, được chưa? Và tất nhiên cái màu này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nâu đậm để nó đi liền với cái giá trị mà các bạn đang làm. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Nhìn thấy ạ. Rồi giảm độ đi làm sao cho nó vừa phải. Ok, xong rồi. Thế là chúng ta đã có một cái biểu tượng. Tiếp theo nữa thì sau khi đã chọn xong thì bạn hãy đánh cho tôi một cái text. Và cái text này thì bạn nhớ cho tôi là cái đeo của cái đây, chúng ta sẽ ví dụ đây là một cái con số thông số mà chúng ta sẽ đánh vào, thì các bạn có thể đặt cho tôi một giá trị là chụp màn hình. Sau khi chụp màn hình xong thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải liên quan đến việc là chúng ta sẽ vào cái chụp màn hình và chúng ta sẽ chọn vào Ctrl V để chúng ta dịch ra. Dịch ra để làm gì? Translate này. Và sau khi dịch ra thì chúng ta có một cái laptop. Đây. Với cái biểu tượng như này thì các bạn nhớ cho tôi là sang khi tôi copy xong thì tôi sẽ cần tích vào đây và tôi đánh vào đây thôi. Tôi đã có được một cái chữ, và cái chữ này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng như này. Trong phần text này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái phông chữ là cho nó khỏe khoắn hơn thì các bạn có thể sổ xuống, rồi bạn có thể chọn một cái phông nó dày, dày và khỏe. Các bạn nhớ nhá. Tôi sẽ chọn vào ok, chúng ta sẽ chọn vào. Ok, chúng ta sẽ chọn cái này. Sau khi tôi chọn vào xong cái này thì tôi sẽ chọn vào chữ laptop của chúng ta, tôi ấn vào Ctrl X, tôi cắt riêng ra bởi vì để tôi làm riêng một cái phiên bản. Text vào đây tôi ấn vào Ctrl V và Ctrl T lại cho nó to lên. Rồi bây giờ thì phần phía trên của tôi đã có được cái tiêu chí này, tôi sẽ ấn vào đây và cái hình này của chúng ta sẽ cần một cái biểu tượng. Cho nên trên tất cả này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu trắng. Các bạn nhớ nhé, màu trắng đây thì nó sẽ rất nổi trên cái nền của chúng ta thôi, được chưa? Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhớ là có thông số của R này, các bạn có thể tự tắt thêm một lần, 2 lần nữa là Ctrl X thêm một lần nữa, và lúc này bạn tích vào đây cho tôi và Ctrl V nữa, được chưa? Và Ctrl T thì chúng ta sẽ phóng to này. Đối tượng này thì tôi sẽ đặt vào đây và tôi sẽ chọn vào đây, và tất nhiên tôi sẽ kéo này, tôi kéo cả hai thì cái này nó đủ lớn để nó đẹp hơn cho các bạn. Thì trong có nhiều trường hợp thì có nhiều bạn này thích là đẩy cái này nó bé thôi, ok thì mình sẽ chọn cái đấy, còn nếu mà muốn cho to hơn thì nó sẽ đặt này. Đấy thì biểu tượng tôi sẽ chọn là 1, 2, tôi chọn vào đây, anh đặt lên đây. Đấy thì cái R17 này của các bạn có thể đặt vào phong cách ở giữa, sau đó chuột phải chọn vào cái này, kéo ở đây, chuột phải cái gaming này chúng ta sẽ đặt xuống đây. Đấy nhá. Phông chữ thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi, có rất nhiều cách để mà làm để cho nó có hiệu ứng, được chưa? Thì sau này các bạn có thể chọn những phong cách là cho nó reset hay này cái như thế nào đó thì cũng rất là đơn giản thôi. Ví dụ bạn muốn chọn vào cái biểu tượng cái gaming này, tôi ấn vào Ctrl O. Sau đó thì các bạn sẽ chọn đến ổ E, chúng ta chọn vào phần Photoshop. Trong cái phần Photoshop thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây thì tôi sẽ chọn vào phím G. Sau khi tôi chọn vào phím G xong rồi tôi sẽ có một cái bài tập như này. Và tôi sẽ tìm đến những cái hình thù. Cái hình thù của chúng ta nó sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng liên quan đến cái bài. Chúng ta sẽ chọn vào cái bố cục. Đây. Và cái này thì trong này thì các bạn sẽ có rất nhiều yếu tố lắm. Các bạn có thể chọn vào reset, các bạn có thể chọn vào chất liệu theo kiểu chữ như thế này được không ạ? Alo, cả nước mình nhìn này chưa? Alo. Có nhìn thấy ạ. Rồi thì cái này nó sẽ có hai tiêu chí cho các bạn, là bạn ấn vào Ctrl A cho tôi. Ctrl A để làm gì? Cái Ctrl A này để là chọn tất cả, Ctrl C. Ctrl C để làm gì? Ctrl Z lại nhá. Ctrl A chọn hết này, Ctrl C là copy này. Và bây giờ tôi sẽ biến cái này trở thành chất liệu.
Biến chất liệu bằng cái gì? Edit. Và lúc này chúng ta sẽ có một cái gọi là define pattern, cũng là biến hoàn toàn cái này chất liệu. Tất nhiên là với cái biểu tượng này bạn muốn chính xác nữa thì bạn sẽ phải dập tất cả những tiêu chí về bản quyền trong cái đi cho tôi. Nhìn thấy pattern chưa? Và sau khi tôi chọn pattern xong thì đã có một cái pattern như này là ok rồi. Xong nha. Vậy thì cái pattern đấy xong rồi thì bắt đầu chúng ta mới làm cái thao tác như sau cho cái thằng gaming này của chúng ta bằng cách chuột phải chọn vào blending option. Cái phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây nó có phần là texture, và trong phần texture này các bạn sổ xuống thì bạn kéo này xuống thì cái này chính là cái phần mà các bạn vừa tạo ra. Các bạn có nhìn thấy này không ạ? Alo? Có. Rồi, nhưng mà nếu mà bạn không thích cái này thì bạn có thể bỏ qua. Trước khi làm được cái điều này thì chúng ta sẽ làm thao tác như này sau. Đấy nhá, nhìn này. Chuột phải chọn vào blending option. Lúc này thì chúng ta sẽ có gradient overlay và sổ xuống ở đây nó có shadow, rồi nó có những cái biểu tượng cho các bạn rất nhiều tới sâu này, nhìn thấy chưa? Shadow rồi gradient overlay đấy, ví dụ như thế. Thì các bạn nhớ là đầu tiên thì tôi sẽ chọn vào một cái biểu tượng là cái hình thù này của chúng ta có satin. Satin này của chúng ta nó có giá trị về màu sắc, các bạn có thể chọn lựa, được chưa? Cái BVN Embed contour này của các bạn thì nó sẽ có cái hiệu ứng nổi khối nha. Còn texture thì của các bạn sẽ chọn vào cái biểu tượng màu sắc mà tôi đang mong muốn, được chưa? Depth này, các bạn nhìn chưa? Hình lên xuống của các bạn đây. Đó, thì các bạn muốn nó có chất liệu thì bạn sẽ dùng chất liệu như thế này, được chưa? Cứng hay mềm, to hay nhỏ thì thuộc theo tính chất của các bạn. Sổ xuống thì chúng ta có cái biểu tượng như vừa rồi vừa chia sẻ cho các bạn, được chưa? Đây, tiếp theo mà bạn muốn là màu thật thì bạn sẽ chọn cho tôi cái pattern overlay, thì đây chính là cái hình của các bạn. Các bạn sổ xuống chọn cho tôi vào cái pattern này. Thì cái pattern này thì các bạn thấy là cái phần scale của chúng ta nó đang khá to thì tôi sẽ kéo xuống này. Đấy, bạn nhìn thấy cái chất liệu chưa? Ok, nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Alo? Rồi, phần BVN Embed này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi là reset cái default để trở về trạng thái ban đầu. Có nhìn thấy không ạ? Thì trong cái phần này của các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có phần smooth, nó có phần chi hát là cứng, và nó sẽ có một cái chi short là còn cứng hơn. Đấy, vậy thì trong trường hợp này tôi muốn rằng là cái khối của nó ít thôi thì tôi kéo như này. Ok, các bạn nhìn lên của tôi chưa nhỉ? Alo? Có nhìn thấy. Rồi, cái này của các bạn nó có hai phạm trù, là một là chọn in là bên trong, đây inner bandwidth này, các bạn chọn out thì nó lại ra ngoài, được chưa? Rồi bây giờ tôi kéo cho các bạn ra, sai kéo lên này, các bạn có nhìn thấy cái này nó ra ngoài chưa? Alo, và sai kéo lên, cứng lên này, được chưa? Rồi sulfur này chúng ta cứ đẩy lên là mềm hay cứng này. Đó, vậy thì trong trường hợp này các bạn sẽ đẩy cho tôi ở vừa phải để chúng ta làm cái thao tác này, được chưa? Rồi tiếp theo thì bạn chọn vào inner của cái shadow. Inner shadow của chúng ta là bóng bên trong. Cái bóng bên trong này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu tên là màu cam, được chưa? Bạn có thể chọn cho tôi một cái màu nâu, vàng hoặc cam. Và tất nhiên là sau khi chọn này thì tôi không chọn sáng nữa, mà các bạn có thể chọn một phương thức như sau, là một là bạn sẽ chọn multi là đậm bên trong, hai là bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu thêm màu vàng, và cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi làm sáng ảnh thì nó sẽ được như này, được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ tăng cái giá trị size này lên để cho nó phát sáng cho tôi. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Và cái này khi mà bạn lựa chọn thì bạn vẫn có thể được quyền là chọn inner shadow 2 lần lên, bằng cách là bạn chỉ là inner shadow của chúng ta lại có thêm lần nữa này, tôi sẽ tăng cái giá trị này lên và tôi tặng cái giá trị này là màu vàng trắng ở chỗ này. Và cái màu này thì tôi sẽ tăng kéo 100% lên cho các bạn dễ nhìn hơn. Đây là phần phía trên và 100%. Đấy, và độ lan tỏa thì các bạn có thể đẩy vào đây cho tôi. Hoặc là các bạn có thể chọn trắng này để cho mọi người nhìn này. Đấy. Đấy nhá. Thì cái này nó sẽ giúp cho các bạn là có cái yếu tố là màu trắng, và chúng ta sẽ cho nó ở cái phần trước này, các bạn sẽ cho nó lớn lên tí cho tôi đây. Show lệch tăng tí đây. Inner shadow. Và chúng ta chọn cái size của nó sẽ vừa phải. Và cái màu trắng thì phải chọn vào hiệu ứng này làm sáng thì nó mới được như này. Đây, cái này tôi sẽ để là vừa. Và cái màu này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu vàng, để nó màu vàng, sau đó thì nó sẽ chuyển sang
Màu ở dưới là màu cam của chúng ta nó sẽ được nhảy. Đó, được chưa? Đấy, thì tùy thuộc theo tính chất của các bạn lựa chọn để làm sao làm cho nó phù hợp nha. Các bạn cứ chỉnh làm sao cho nó đẹp nhất cho tôi. Đó, xong chưa? Sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có inner shadow là hai bên trong, thì các bạn có thể tạo ra cho tôi một cái stroke nữa. Stroke nữa có nghĩa là gì? Là cái đường viền này, nó có stroke này. Đấy, đường viền này của chúng ta đây. Và cái đường viền này các bạn có thể sổ xuống. Trong gradient của chúng ta có basic thì chúng ta chọn vào đây là đen trắng. Các bạn có thể chọn theo kiểu phong cách như thế này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Alo? Có nhìn thấy. Và cái này nó có out và chúng ta có in ở trong. Là cái nét viền bên trong đấy. Cái nét viền này của chúng ta đang là chọn là 9 thì chúng ta sổ xuống thì nó nhỏ như này. Đấy, thì trong trường này thì em muốn là cái đường viền của chúng ta là như thế nào thì tùy theo tính chất của các bạn. Bạn muốn tính chất kim loại thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Cái màu này tôi sẽ để là một màu ghi xám. Sau khi ghi xám xong thì tôi sẽ kéo vào đây, tôi tích vào đây, tôi sẽ kéo vào đây nữa. Màu này thì tôi sẽ để cho nó trắng. Đó, thì cái này các bạn sẽ có những cái màu này thì bạn giữ phím man, bạn kéo ra đây cho tôi thì cái đường viền nó sẽ có như này này. Được chưa? Và tất nhiên là khi mà đã có đường viền như này xong thì bạn phải xem lại là cái đường viền này của chúng ta có rồi thì buộc là cái inner shadow là một trong hai cái này. Ví dụ cái này phía trên thì cái này có khi này chúng ta sẽ phải chọn màu nó khá là đậm, có thể là thiên về màu tối, và cái này buộc là không phải chọn sáng nữa mà phải chọn multi thì nó mới được như này. Được chưa? Đấy, các bạn nhìn chưa? Đó, tôi sẽ làm cho nó như thế này. Đấy, sau khi đã làm xong thì cái Bevel EV mode này của các bạn thì tôi sẽ cũng phải thay đổi lại là liệu nó nằm ở đây hay là nó cần phải xoay theo góc độ là 45 để cái ánh sáng là chiếu vào góc, hay là biểu tượng của chúng ta nó sẽ phải lùi vào trong, hay là như thế nào. Được chưa? Rồi sau khi mà đã làm xong được cái biểu tượng chữ này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi Drop Shadow. Drop Shadow là bóng, thì cái bóng này thì các bạn sẽ cho tôi nó ra ít thôi. Đấy, và các bạn cần độ nhòe thì bạn sẽ cho nó nhòe ra để nó tăng độ đậm lên. Ok. Đấy, và các bạn có thể đẩy sang bên trái bên phải cho tôi. Đấy, làm sao cho nó phù hợp. Đó, thế là chúng ta đã có một cái chữ gaming theo theo cách của mình làm như thế này. Và cái chữ này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng là blending option. Và trong phần này thì như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn hôm trước, tôi đã đánh một cái style và tôi chọn vào biểu tượng khối. Và cái này nó đã có sẵn rồi nên là chúng ta chỉ cần đánh tích vào đây thôi. Sau khi đã làm xong này thì tôi sẽ tích vào thẳng trực tiếp và điều chỉnh cho nó bevel, và tôi sẽ chỉnh cái độ khối nó thấp thôi. Và phần thứ hai này chúng ta không chọn smooth, là tôi chọn vào chia sót để cho nó cứng hơn, hoặc là chia hát như này. Và sau khi chọn chia hát xong thì tôi sẽ đẩy cái phần depth này lên để nó cứng hơn nhất có thể. Alo, cả lớp mình nhìn thấy là phần này của tôi chưa nhỉ? Có nhìn thấy. Đó. Và cái bóng này thì tôi thấy nó đang hơi xa so với cái phần này quá thì tôi sẽ đẩy bóng nó vừa thôi. Đó. Thế là các bạn đã nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái phiên bản chữ, nhưng cái chữ này muốn sáng thì buộc là các bạn sẽ phải dùng một tiêu chí khác, là buộc là phải chọn cả hai cái này và ép nó vào thành một giúp tôi. Ép này thành một không phải là ép như bình thường là Ctrl E, mà chúng ta phải chuột phải Convert Smart Object để nó tồn tại riêng độc như một cái thằng bình thường. Và với một cái đường bình thường như này thì các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G cho tôi, và lúc này chúng ta chọn vào hoàn chuẩn làm sáng này. Thì các bạn có nhìn cái chữ tôi to lên không ạ? Sáng chưa? Alo? Alo? Dạ. Rồi, bây giờ cái chữ laptop này của các bạn thì bạn chọn vào đây cho tôi, và tôi sẽ chọn một cái màu tên là màu trắng. Ok, thế là tôi đã có một cái chữ laptop đã xong. Phần còn lại thì chúng ta sẽ đi sang bên này và chúng ta sẽ có một cái giá trị là 10 in bao nhiêu, Ctrl C, sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng laptop và tôi sẽ chọn sang bên này. Tôi sẽ tích Ctrl E và Ctrl V. Đấy, thì các bạn có thể lựa chọn là cả hai bên dàn ra hay như thế nào đó tùy theo tính chất của các bạn để làm sao nó phù hợp với cái yếu tố mà các bạn mong muốn. Ví dụ cái này thì tôi để đây. Đấy, tôi sẽ để cân đối hai bên này. Được chưa? Và cái chữ thì như tôi đã chọn là tôi sẽ chọn cả hai. Và tôi ấn vào Ctrl T để tôi sẽ phóng to lên, giữ phím mang kéo lên đây và đẩy lên trên một tí.
Đấy. Tùy các bạn, lúc này thì các bạn có thể chuột phải chọn vào biểu tượng cái chữ laptop của chúng ta đẩy lui vào trong, hoặc là cũng có thể là chúng ta sẽ phải cho nó nhỏ lại. Thì bên này tôi cũng ấn vào biểu tượng là Ctrl T rồi Ctrl Shift T để nó nhỏ lại đúng bằng hình. Thì lúc này cái hình này của tôi sẽ đặt vào vị trí bên trái và cái này tôi sẽ đặt vào vị trí bên phải để nhằm mục đích làm sao cho nó cân đối nha. Ok. Sau khi đã có quả cân đối rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ liên quan đến việc mà thể hiện ánh sáng. Thì lúc này tôi sẽ chọn vào pen và tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây một điểm. Và tôi sẽ tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây một điểm. Lúc này sau khi tôi tích lên đây, các bạn sẽ nhìn thấy tôi tích vào đây rồi tôi tích vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong tôi ấn vào Ctrl Enter. Đây là một cái hình của tôi. Được chưa? Ctrl Enter. Sau khi đã Ctrl Enter xong thì các bạn nhớ cho tôi là bên này tôi sẽ thiên về một cái màu xanh. Tôi sẽ chọn là một cái màu xanh sáng ở phần phía dưới. Và tôi đổ màu cho các bạn xem bằng an đen. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Có nhìn thấy ạ. Và các bạn có thể xoay làm sao để nó trùng với cái miếng không gian của các bạn theo cái hình thức như thế này. Đấy, tùy theo. Được chưa? Phần thứ hai nữa là gì ạ? Cái hình này của các bạn này tôi sẽ dùng cái thao tác tiếp theo nữa là tôi đã có hình này rồi. Đây. Thì cái hình này khi mà chúng ta phóng to lên bằng lệnh như sau là Ctrl G và chúng ta dùng một cái thao tác là chuột phải vào nó Blending Option. Các bạn biết Blending Option chưa? Và trong cái phần Blending Option này thì có phải là bỏ thuộc tính này để làm cho nó phát sáng không? Tôi chọn vào Color Dot này. Cả lớp mình nhìn thấy phần Color Dot này của tôi chưa? Đã nhìn thấy. Rồi, sau khi đã chọn xong này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là phát sáng của tôi. Thì lúc này tôi mới được quyền là chọn vào cái M. Tôi chọn ở giữa như này. Và tôi dùng công cụ là Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ và tôi đặt là giá trị là 60. Và tôi đảo ngược vị trí bằng Ctrl Shift thì có phải tôi xóa bên ngoài sẽ được nhảy không? Alo? Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Đã nhìn thấy ạ. Rồi, sau khi mà đã có phần này xong thì bạn có hai sự lựa chọn là cái đối tượng này chúng ta đã có một cái hình như này rồi. Nó đã chuyển êm vào nền rồi. Thì bạn có thể thử một cái phương pháp filter, chọn vào Blur và chọn vào Gaussian Blur. Trong phần Gaussian Blur này thì các bạn sẽ tăng lên giá trị cho tôi như này. Và cái này nếu mà nó là màu xanh mà bạn chưa thấy ưng ý thì bạn có thể thay đổi cái màu này giúp tôi. Bằng cách làm sao tôi khóa nền lại và tôi đổ một cái màu trắng tinh thì nó phát sáng trên nền này mà. Tôi đổ màu nhá. Các bạn có nhìn thấy phát sáng chưa? Alo. Đấy, bản thân đây nhảy này. Có đây ạ. Được chưa? Rồi, vậy thì cái này tôi sẽ giảm pin nó xuống. Được chưa? Còn nếu tôi sẽ cho nó phát sáng như này thì đấy là tùy theo tính chất nhé. Chúng ta sẽ kéo đây, được chưa? Rồi, đã có một thằng thì tôi sẽ làm sao tôi lại chọn vào pen. Tôi lại copy cái miếng này thành một này. Đấy, chọn vào chuột phải, chọn vào số 11. Chúng ta chuột phải, chọn vào số 11 tiếp theo, giữ phím man kéo lên đây. Ở cái này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây thì tôi sẽ chọn vào Ctrl T. Tôi sẽ xoay góc độ này đi, kéo này. Được chưa? Đấy, tôi có được hai miếng. Và cái hai miếng này thì cái miếng ở phía dưới của tôi thì các bạn chỉ nhìn là cái miếng này ở dưới này. Tôi sẽ thay đổi một cái màu nó sẽ trầm hơn để tôi sẽ tạo ra chiều sâu cho thiết kế. Thì tôi chỉ cần khóa nền, tôi chọn vào Y ngắn, tôi sẽ đổ một cái màu như thế này. Được chưa? Hoặc là tôi sẽ chọn một cái màu như này, chúng ta sẽ đổ làm sao cho nó phù hợp. Rồi ok, tôi sẽ chọn vào cái màu này, đổ màu cho nó đậm lên 1 độ, không sáng lên 1 độ nữa. Đấy, nhiều lúc là chúng ta còn phải đo. Đấy, thì chúng ta đã được cái này. Tiếp theo phần phía dưới này của các bạn thì 11 này của chúng ta là sẽ phải cần thay đổi bằng cách là tôi lại phải khóa nền lại và tôi đổ màu chẳng hạn như này cho nó sáng, hay là chưa sáng lắm, tôi sẽ làm sao tôi sẽ tăng cái độ này lên một tí thôi, một tí xuống dưới này để tôi đổ màu. Được chưa? Trong cái phần này thì các bạn nhớ là cái hình này của tôi là nó chưa có một cái hiệu ứng gì hòa trộn cái hình này cả, nên là thôi tí nữa chúng ta sẽ xử lý sau. Rồi, sau khi đã làm xong tôi cho chuột phải chọn thằng số 1. Đây, chuột phải thằng số 1 thằng này, giữ shift chuột phải thằng số 2 là thằng này, tôi chọn K2. Chuột phải tôi chọn vào thằng số tiếp theo, chuột phải tôi chọn vào này, tôi chọn cả hai cái này và tất nhiên ấn vào Ctrl G rồi.
Sau khi Ctrl G xong thì các bạn sẽ giữ phím Alt, bạn kéo sang đây cho tôi và tôi ấn vào Ctrl T và chuột phải chọn vào đảo ngược vị trí lại. Đấy, cái mục tiêu của chúng ta là cái này đấy. Alo, lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Có nhìn thấy. Thấy chưa? Và sau khi đã chọn xong này thì bạn sẽ chuột phải chọn cho tôi cái vị trí là layer 11. Và cái layer 11 này tôi sẽ khóa nền lại và tôi sẽ đổ một cái màu, đó là màu đậm như thế này, đổ màu. Và tất nhiên màu đậm này thì bạn có thể chọn vào và chọn làm sáng ảnh nó sẽ được nhanh. Và tất nhiên cái hình này của các bạn sẽ phải cần thay đổi lại. Ví dụ số 11 này của các bạn này, nhìn thấy nó phát sáng này thì có ổn không? Còn hay là chúng ta sẽ để nguyên cái vị trí là bên sáng lên đấy, hoặc là cái tăng cái giá trị là 100% được không? Được chưa? Hoặc cái đối tượng ở phía dưới của các bạn là cần màu sáng hơn thì các bạn có thể chọn vào đây, chuột phải cho tôi. Đó là vị trí của 11. Cái vị trí này 11 thì tôi không cần phải này nữa, mà tôi sẽ đổ cho nó một cái màu nó sáng hơn. Đây. Thì cái biểu tượng này của các bạn này, các bạn sẽ nhìn thấy cái 11 này của các bạn như vậy. Ví dụ theo thông lệ bình thường này đang là nó đã chọn là màu trắng chưa? Nếu là màu trắng rồi thì ok, còn nếu chưa màu trắng thì chúng ta sẽ để như này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chuột phải chọn vào tiếp theo cái thứ hai là 11, tiếp theo là cái này. Và cũng tương tự như vậy, tôi đổ một cái màu tiếp theo thứ hai, và cái này thì tôi đã để được một cái nền. Và tổng quan đằng sau này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là có một cái biểu tượng như này. Đấy, ánh sáng của chúng ta sẽ đập như này này. Và để muốn cho chính xác nữa thì các bạn có thể nhấn nhé bằng cách là chọn vào pen, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Ở đây tôi sẽ chọn cho các bạn xem là tôi tích vào đây một điểm, tôi nhấn lại, tôi sẽ kéo xuống đây, tôi kéo đây, tôi kéo đây. Rồi, Ctrl Enter, lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ cho nó một cái màu, đó là màu trắng. Ở đây thì bạn có hai sự lựa chọn thôi. Sau khi đã có màu trắng xong thì bạn bắt đầu bạn mới dùng cái thao tác là bạn pen, bạn tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm. Tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm, và tích vào đây cho tôi một điểm. Đó, rồi ok. Ctrl Enter và chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm để vùng chọn. Sau khi vẽ tôi đặt là 20 và xóa đi thôi. Và xóa đi thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường này nó phát sáng này. Các bạn có nhìn thấy cái đường này phát sáng tôi chưa? Ok, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy. Thì cái này bạn cũng thử phương thức là chuột phải blending option và chúng ta chọn thuộc tính là bỏ cái này đi và chọn vào color dot để làm sao nó phát quang này. Các bạn nhìn chưa? Đấy, nó phát quang chưa? Nhìn này, kéo đây này, nhìn chưa? Phát quang luôn. Đó. Thì bạn có thể lựa chọn theo cái hình thức của các bạn để làm sao cho nó rõ nhất nha. Giữ phím Alt và chúng ta copy sang bên này. Thì bên này thì các bạn sẽ chọn thuộc tính cho tôi là làm sáng ảnh thôi, Ctrl T và đảo ngược lại. Không phải cái nào lúc nào chúng ta cũng áp dụng được cái chiêu thức đấy cho nó đẹp nhất, nên là mình sẽ phải sử dụng ngay để định hình lại. Đó. Và sau khi đã có này xong thì bạn lại chọn vào pen, tiếp theo một lần nữa tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào một điểm cho tôi đây, và tích vào điểm cho tôi như này. Đó, sau đó thì đến đây thì các bạn lại tiếp tục đơn giản như vậy thôi, Ctrl Enter. Và tất nhiên là lập ra một layer mới thì tôi lại đổ màu trắng này. Rồi lúc này thì các bạn sẽ chọn vào pen cho tôi và tiếp tục là chọn vào thao tác là tích vào đây một điểm như này, hơi chéo chéo như thế này và chéo chéo như này. Ctrl Enter, Shift F6 là mình vùng chọn sau khi vẽ và xóa đi. Lúc này tôi đã có được cái miếng thứ hai về bên này, kéo sang cái này và Ctrl T và chúng ta chuột phải đảo ngược. Thì những cái này nó sẽ giúp ích cho cái phần thiết kế của các bạn là trông nó cũng sẽ bắt mắt hơn. Và tiếp theo nữa là như tôi đã chia sẻ là cái phần chính, phần này nó sẽ phải cần rõ hơn ở phần giữa, thì các bạn cũng có một cái thao tác rất là đơn giản thôi, lập ra một layer mới cho tôi và chọn vào blending option. Trong phần này thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn, đây là một layer rỗng và chúng ta bỏ thuộc tính là đi và chọn thuộc tính color dot cho tôi. Và sau khi xong thì tôi chỉ việc làm sao, lúc này bút B nhớ này, tích thẳng ở giữa này, nhìn thấy chưa? Đây là 100% này, bạn nhìn tôi tích vào đây này. Đấy, sáng trưng này, nhìn chưa? Vậy thì bạn có thể điều khiển chọn opacity và tích, nhìn chưa? Bắt sáng này, bắt sáng này, thu nhỏ đầu này lại này, bắt sáng chỗ này, chưa? Ok, tôi tích vào đây này. Đấy, thì các bạn sẽ nhớ là những cái này nó sẽ giúp ích cho các bạn là tôi tích vào đây để nó bắt sáng vào đây, tôi tích vào đây để nó bắt sáng vào đây, để nó làm ra những cái biểu tượng như thế cho các bạn, nhìn chưa?
Rồi sau khi đã lựa chọn xong thì cái phần này của các bạn thì chỉ việc làm sao chọn thêm một cái lựa chọn nữa cho tôi, đó là gì? Tất cả các thông số còn lại. Thông số còn lại của chúng ta là cái này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Nào, M các bạn có thể dùng cái icon và đánh tách lại cho tôi nhá. Lúc này thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl X. Sau đó thì sang bên này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V giúp tôi. Thì trong cái phần này thì của các bạn nhé, nếu mà bạn đặt như này Ctrl T cho tôi thì các bạn sẽ làm ra một hãng máy tính như này là chuyện đương nhiên rồi, đã xong. Ok, nếu mình có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đấy ạ. Các bạn sẽ có hai sự lựa chọn, một là bạn sẽ chuột phải chọn là blending option cho tôi. Tại sao chọn là blending option? Bởi vì lúc này chúng ta chỉ cần đọc cái đen là phát là chết luôn, xong luôn. Nhìn này, cầm trắng màu đen này. Đó, các bạn có thấy là tôi đọc hết màu đen chưa? Alo. Đã đấy ạ. Bởi vì cái đây là một trong những chiêu thức người ta gọi là làm nhanh đi làm thì người ta phải làm nhanh, nên người ta phải buộc là phải dùng những chiêu thức này, nếu mà không kịp làm theo tác đấy thì phải buộc như này, được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa của các bạn là gì? Tôi sẽ phóng xuống, ở đây nó có giá tiền thì các bạn sẽ dùng công cụ M với chúng ta để quét. Còn phần tiếp theo nha. Và cái này thì dễ quá, chúng ta lại ấn vào Ctrl X. Và tiếp theo sang bên này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V giúp tôi. Ở lúc này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T cho tôi, và lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ lại để làm sao để sắp xếp cái hình này nó sẽ bằng cái hình bên này, và tôi sẽ kéo bên này nó dài ra bên này. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo. Có nhìn. Và với tiêu chí này thì các bạn có thể để một cái nền đậm như này, cũng là một cái cách. Không nhất thiết phải là ở cách trên thì tôi để là trơn, nhưng dưới thì tôi để khung được không ạ? Thì cái phần khung này thì các bạn nhớ cho tôi là phần cần phải kéo dài ra. Em mở, chúng ta sẽ chọn vào đây và Ctrl T đoạn này để kéo dài, sự shift là kéo dài này ra. Thì cái hình của chúng ta được. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi. Tiếp theo thì cái phần này thì cần phải nhấn nhé là một cái phần nét ở giữa, nên là các bạn có thể dùng cho tôi một cái hình màu nháy, tôi tích vào đấy. Cái này thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn là tôi sẽ đập ra một name mới và tôi đổi một cái màu trắng. Thì cái màu trắng này thì các bạn có thể chọn vào hòa trộn overlay giúp tôi để xem nó thành màu xanh chưa. Nhìn thấy thành màu xanh chưa các bạn ơi? Alo. Alo. Đấy thì giữ phím màu xanh xuống dưới này. Xuống dưới một tí nữa này. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ được quyền là ép cả hai lên thành một bằng Ctrl E giúp tôi. Những Ctrl E chúng ta chọn hòa trộn làm sáng ảnh này. Đây, quên hòa trộn làm cho nó tươi màu. Chúng ta thử ấn vào Ctrl G một lần nữa xem nó có tươi được không. Thấy nó sáng hơn chưa các bạn? Alo. Đã thấy ạ. Thì lúc này nó ép cả hai thành một cho tôi bằng Ctrl E. Thì cái này bây giờ tôi thử hòa trộn xem nó có được không nhé, là overlay. Nó vẫn thế, chỉ ấn vào Ctrl G thì mới lên thôi. Vậy thì lúc này tôi quyết định làm nó thao tác như sau là M, tôi quét vào phần giữa. Lúc này thì các bạn sẽ dùng cho tôi là Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, và tôi đặt là khoảng 100. Và tôi đảo ngược vị trí lại là tôi không xóa giữa nữa mà tôi xóa hai bên, Ctrl Shift Y xóa hai bên thôi. Đây. Thì các bạn nhìn thấy cái hình này của tôi thì tôi chỉ cần ấn vào Ctrl Z thêm một lần nữa thôi. Nét nó sẽ được nhảy. Các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Có hiểu. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tất cả những cái đường mà chúng ta đang làm ấy nó sẽ giúp cho chúng ta làm ra những cái biểu tượng như này, được không? Rồi, tiếp theo này. Như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn một cái pattern vừa rồi vừa làm, đúng không ạ? Đây, cái pattern đây là cái này của tôi đây, là cái phủ trên bề mặt đấy. Chúng ta có thể được quyền làm ra một cái thao tác nữa là tôi sẽ sổ xuống. Tôi sẽ chọn vào pattern, các bạn nhìn thấy pattern này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Có nghĩa là chúng ta đổ pattern nhá. Thì trong cái phần này bạn chỉ cần sổ xuống cho tôi chọn một cái pattern như thế nào thôi. Và cái này sau khi chọn xong thì cái scale này của các bạn tôi sẽ cho nó nhỏ lại. Nhỏ này nữa. Đấy, tầm này. Và tôi thấy ưng ý với cái này rồi thì tôi ấn OK. Và sau khi ưng ý này xong thì các bạn có hai sự lựa chọn, một là cho xuống dưới tất cả, cho lên trên một nấc. Thì có phải được cái này không? Alo. Thì lúc này các bạn sẽ có hai sự lựa chọn, là một là chọn vào thuộc tính hòa trộn, thử xem là chúng ta chọn multi có được không. Nhìn thấy multi chưa? Alo. Đã nhìn. Hai là các bạn sẽ chọn cho tôi là làm sáng ảnh thì nó sẽ được như này, và tất nhiên là color thì nó sẽ được như này, đúng không? Đúng chưa? Vậy thì trong cái trường hợp nếu chúng ta chọn multi như này thì chúng ta có thể sử dụng thao tác là chuột phải chọn là blending option để làm sao lọc bớt cái màu đậm đi.
nó bớt màu đậm, chỉ lấy cái màu sáng thôi. Thì cái màu đậm chúng ta nằm đây thì tôi kéo đây cho các bạn xem. Đấy ạ. Và trong phần này đến đây tôi giữ phím Alt tôi tách này như này. Nếu không đẹp thì mình có thể giữ nguyên này, có thể là như thế này thì được hơn thì mình sẽ để nha. Và trong cái phần này, sau khi đã được phần này xong thì mình mới giảm cái opacity, giảm phi lên bao nhiêu % để làm sao nó vẫn có chất liệu nhưng vẫn có ra được tính chất của các bạn, được chưa? Alo. Và đây là một trong những tiêu chí mà hôm nay tôi hướng dẫn cho các bạn về làm về cái máy tính laptop về Dell. Và đây là một cái con mà màn hình con về cái tiêu chí của một cái màn hình. Tại sao nó phải có cái này? Đúng không? Nó phải là Ryzen 9 này. Các bạn Ryzen 9 chưa? Biết Ryzen 9 là tương ứng với bao nhiêu không? Được không? Rồi, tiếp theo nhá, cái RTX là cái card màn hình là 3080 này, Ti là cũng là một trong những card cũng tương đối. Còn tất nhiên nó sẽ có con nó còn mạnh hơn nữa, nhưng mà con mạnh hơn nữa thì giá tiền nó sẽ rất là cao nha các bạn nhớ nhá. Đấy, sau đó thì cái RAM 16GB ổ SSD của chúng ta như thế này đúng không? Đấy, màn hình của chúng ta 16.5, rồi RAM của chúng ta là 32GB RAM. Được chưa? Alo, các bạn có nhìn thấy không? Và tất nhiên bên này là mã quét QR và đường link website, bên này là giá tiền rất hợp lý. Bởi vì tất cả cái con máy tính này nó làm nên để làm gì? Để chơi game, nên nó sẽ phù hợp như vậy, được chưa? Ok, các bạn hiểu cái đoạn này chưa? Dạ rồi. Và tất nhiên là đến đoạn cuối cùng thì các bạn hãy dùng cho tôi một cái thao tác nữa là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Photoshop. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào ổ E. Chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh và tất nhiên là chúng ta chọn vào background và chúng ta sẽ chọn một cái tia sáng mà chúng ta đã có để nhấn nhá lên phần phía trên cho tôi một tí. Ở đây thì nó có rất nhiều kiểu cho các bạn lựa chọn nhé. Các bạn có thể lựa chọn một cái như này và tiếp theo này chúng ta sẽ chọn một cái như thế này. Ok. Sau này đến bút thì tôi sẽ dạy cho các bạn là làm chữ nó có thể vỡ nứt ra được, nhưng bây giờ thì không. Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì các bạn tắt bỏ cái này đi. Đến phần này thì các bạn như tôi đã chia sẻ là các bạn ấn vào Ctrl V cái này thì bạn đẩy thẳng trực tiếp lên trên đây cho tôi. Và cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là F7 của chúng ta thì chúng ta chỉ cần dùng hòa trộn là làm sáng ảnh thôi, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tiêu chí của cái nét này của chúng ta nó có tính chất công nghệ. Được chưa? Alo, nhìn thấy này chưa nhỉ? Đã nhìn thấy. Được chưa? Và tất nhiên là chúng ta lúc này thì chúng ta sẽ đẩy thẳng lên để làm sao nó phù hợp nhất có thể. Phần thứ hai là chúng ta sẽ chọn một cái tiêu chí của cái hình này, Ctrl A, Ctrl C. Sau đó sang bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V và thử đẩy vào vị trí này có được không? Và trộn làm sáng ảnh. Thử thôi nhá, chứ không phải là tự nhiên nó bảo là thấy em làm cái này thì đôi lúc nó buồn cười, hiểu chưa? Đấy, ví dụ thế. Và cái này thì như tôi đã chia sẻ cho bạn biết là hòa trộn color dot thì nó sẽ phù hợp, nhưng nó hay bị mất cái này. Các bạn có thấy bị mất chi tiết một số trong vùng màu đỏ không ạ? Alo? Có nhìn. Đấy, vậy thì sau này nó mới sinh ra cái gradient học chuyên sâu thì nó sẽ có cái tiêu chí làm những cái giá trị phát sáng ra vậy. Rồi tiếp theo phần thứ hai nữa là để muốn tôi tạo ra một tính chất nữa thì tôi sẽ phóng to cái này ra một tí, tôi sẽ cầm vào đây. Sau khi làm xong tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu trắng, và cái màu trắng này thì tôi sẽ dùng cái thao tác như sau: V M và tôi sẽ chọn vào phân giữa, tôi quét qua đây, và lúc này thì tôi sẽ xóa cái biểu tượng này đi bằng công cụ Shift F6, đặt là 30 và xóa đi. Lúc này các bạn sẽ dùng V, bạn sẽ đẩy lên đây cho tôi để xem cái thao tác này nó có ra gì không. Được chưa? Chúng ta sẽ đẩy lên đây một tí, đẩy sang đây một tí, được chưa? Cái này thì các bạn sẽ dùng hòa trộn cho tôi là thử Color Dot xem nó có bị mất không. Ví dụ Color Dot này thì chuột phải Blending Option. Đấy, nhiều lúc cái sắc độ chúng ta mà không đầy đủ này chúng ta sẽ bị mất nha. Đấy, nhìn chưa? Chọn cái này overlay thì lại được. Sáng như này được. Normal. Đấy, cái này thì các bạn sẽ chọn ở đây cho tôi và cho xuống dưới tất cả. Chọn lên trên một nấc. Đấy. Thì ví dụ như có những trường hợp này chúng ta có thể làm như này. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Và tất nhiên là ấn F cuối cùng thì bạn sẽ nhìn thấy đây là sản phẩm cuối cùng của tôi, là tôi đã làm xong một sản phẩm về một cái poster cho một cái thương hiệu về một cái. Tất nhiên sau này bạn sẽ làm những cái đầu súng nó phát sáng ra, thế thì đây chuyện đấy là chuyện bình thường nhé. Các bạn nhìn thấy chưa? Nào, nhìn đây. Nếu bạn nào cần làm cái điều đó thì đây tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn này.
Để muốn làm ra những cái phần phát sáng của đầu súng, các bạn lập ra một layer mới cho tôi và bạn sẽ chấm cho tôi đầu tiên là màu cam bên, và thu nhỏ ra một tí, và cái đầu này thì tôi sẽ để là 100%. Hãy chọn cho tôi một cái màu thứ nhất là màu sáng trước. Ok, chúng ta sẽ chọn vào trắng. Tôi sẽ chọn cho lên trên tất cả nhé. Sau đó thì bạn sẽ tiếp theo, bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu vàng. Tiếp theo bạn sẽ chấm cho tôi một cái màu cam. Đó. Thì sau khi mà đã chọn xong đến đây rồi thì cái việc này các bạn nhìn này, Ctrl T xong rồi phóng to lên này, xoay đi như này thì nó rất là dễ, đúng không? Có hai kiểu là các bạn sẽ chọn vào bút bàn tay này, bàn tay này nó rất hay là các bạn chỉ cần thu nhỏ cái đầu bút thôi. Nhớ nhá, đây là làm thủ công nhá. Cho đầu bút bé này, cả một kéo này. Các bạn nhìn thấy kéo hay chưa? Alo. Alo. Thậm chí là sau này cái tiêu chí là bạn có thể chọn một cái tia này là các bạn có thể chọn là tia này, nhìn thấy chưa? Ở phần giữa này các bạn có nhìn thấy phần sáng không? Alo. Có thấy ạ. Đấy, thấy chưa? Đấy thì các bạn có thể chọn được ở những cái vị trí tia này, kéo ra như này. Nó rất là dễ dàng cho các bạn. Đó. Nhìn nhá. Rồi, sau khi đã làm xong cái này thì bạn sẽ kéo cái này vào Ctrl T này và xoay bên này cho tôi một tí. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đấy, sau đó thì dùng cái bàn tay này kéo vào đây để cho nó xước nó đầu này ra. Được chưa? Đấy, sau này thì thực ra này làm những cái này nó không khó. Rồi tiếp theo này, cái đối tượng người này của chúng ta nó sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chuột phải vào vị trí của cái layer 6 là cái người này. Nhìn chưa? Hoặc là sau khi đã có người xong thì bạn sẽ lập ra một layer mới cho tôi. Cái này các bạn hãy chọn cho tôi một cái blending option. Blending option để làm gì? Để tăng cái giá trị là tôi sẽ làm một cái phát sáng xung quanh cái người đấy. Các bạn có thể chọn đấy, Canada. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu tên là màu hơi vàng trắng. Và chọn bút B, vẽ vào đây này. Đấy, nhìn chưa? Phát sáng hay không là vẫn là do mình hết nhá. Rồi, ok, chúng ta sẽ kéo ở đây. Đấy, thì tùy thuộc tên tính chất thôi để các bạn xem. Nếu mà bạn thấy nó đẹp thì bạn dùng, còn không đẹp thì bạn có thể xử lý lại. Được chưa? Đấy, cái này thì các bạn sẽ chọn vào filter rồi chọn vào blur rồi Gaussian blur để cho nó nhòe đó. Nhìn chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy nhòe chưa? Rồi, trong cái phần này sau khi làm xong thì các bạn sẽ thấy là cái hình này tôi muốn giảm pin đi để cho nó không nổi quá độ, thì tôi chỉ cần để nó hơi phát sáng một tẹo thôi, như thế này thôi. Và tôi muốn là tất cả những phần này nó sẽ không ảnh hưởng đến mặt thì có thể đặt như thế này cũng là được rồi. Thì bạn sẽ nhìn thấy đây là phần hình của chúng ta này, F này. Đó, thì đây chính là phiên bản của cái poster của chúng ta về cái làm cho một cái máy tính gaming. Con này thì nó chính là M15R Ryzen 7 nha. Tất nhiên là Ryzen 7 thì nó cũng tương ứng với, nó sẽ thấp hơn là Ryzen 9. Ryzen 9 là nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với các bạn. Ryzen 8, Ryzen 9 xong rồi cả màn hình nó mạnh như thế thì nó là một con, ví dụ xem một tiền như vậy thì có đáng mua không? Bởi vì tôi đang nộp tả toàn bộ tất cả những tiêu chí tốt nhất của một cái con gaming như thế này để dành cho những cái bạn nào có thể dùng cho đồ họa vẫn được, dùng cho chơi game vẫn được, rất oách luôn nha. Alo, cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Alo. Nhìn thấy. Rồi, thì trong cái phần này thì nó có một cái phần là chúng ta cắt hình, đổ bóng và nhớ lại cái giá trị đấy. Và thứ hai nữa là nó là một trong những cái thủ thuật này, khi làm cho gaming thì mình sẽ cho cái người chui vào và một cái người chui ra. Thì các bạn sẽ xem một số cái sản phẩm trong cái phần mà thiết kế bên bố cục trong phần Facebook ấy, nó có một cái bài mà của cái hình xe, nó có đầu xe thò ra ngoài và thân xe chui bên trong đấy. Và tiếp theo nữa là đôi lúc khi mình làm này thì mình sẽ làm một số cái ánh sáng. Tất nhiên cái ánh sáng này các bạn cũng phải để ý một tí nữa là đoạn này nó hơi vô lý này. Cả lớp mình có nhìn thấy đoạn này không ạ? Chuột phải.
Cả lớp mình có nhìn thấy cái copy này không ạ? Alo? Alo, alo. Cả lớp mình có nhìn thấy cái 13 này không ạ? Đây nhá, phóng to này. Tôi chỉ cho các bạn cái sự mà chúng ta còn đang làm thiếu này. Chúng ta sẽ chọn vào layer 11 này. Đây, có nhìn lên layer 11 không? Thì cái phần này bạn nhớ cho tôi là Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn phải ấn vào Ctrl T và kéo từ trên xuống dưới giúp tôi. Cái phần này thì các bạn phải cho lên trên tất cả cho tôi nhá. Nhìn thấy chưa? Alo, lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa? Blur quá thầy ạ. Không nhìn được à? F7. Đấy ạ. Thì cái phần này các bạn sẽ nhìn thấy multi. Alo, lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo? Có. Thì có phải Vâng, cái này nhớ cái rồi này ạ. nó phải là cũng là phải cùng giống bóng ở phần phía trên chứ, đúng không? Thì có phải cái phần này chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta sẽ quét qua một nửa phần phía dưới và dùng công cụ Shift F6 là mình vùng chọn. Tôi đặt là khoảng 60% và tôi xóa đi cái này trước một thằng. Sau đó thì tôi sẽ phải làm sao ạ? Tôi sẽ dùng cái công cụ pen và tôi sẽ phải dùng V, tôi sẽ đặt vào đây thẳng trực tiếp đây. P. Tôi tích vào đây một điểm. Tất nhiên là bạn có thể dùng cái biểu tượng vùng chọn quay cũng được, nhưng mà đây thì tôi sẽ dùng nhanh đi nhá. Ctrl Enter và tôi xóa đi. Được chưa? Và cái biểu tượng này là bóng đổ nên tôi sẽ ấn số 5 thôi. Nhìn thấy bóng đổ đối tượng chưa? Alo. Rồi, vậy thì cái này có thể tận dụng copy lên cái thằng phía trên không để nó ra tính chất của bóng đổ thì các bạn có thể làm theo thao tác đấy, còn nếu không thì bạn sẽ phải này tiếp tục chọn vào cái hình này. Tiếp theo là 11 của chúng ta đây. Chúng ta ấn vào Ctrl G và cho lên trên tất cả. Ctrl Shift ngọc vuông bên tay phải. Và sau khi bên tay phải xong thì bạn ấn vào Ctrl T và kéo từ trên xuống cho tôi. Cái này thì chúng ta sẽ đảo ngược lại. Ở nước ngoài sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi làm sáng ảnh thì cái hình này của tôi đã được cái hình bên tay phải. Đây, cho lên trên tất cả nhé. Đó. Và sau khi cho lên trên tất cả cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét qua phần phía dưới. Shift F6 là mình vùng chọn sau khi vẽ và đặt là 60. Và tất nhiên sau khi xóa xong thì tôi lại dùng công cụ pen, tôi phóng to lên, chọn vào pen và tích vào đây một điểm. Tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Xóa thôi. Được chưa? Và sau khi xóa xong thì bắt đầu tôi sẽ chọn vào cái này là số 5. Đó. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Bị blur quá thầy ạ. Thế à? Ok, nhìn được chưa nhỉ? Giữ shift chọn cả hai nhá. Được chưa? Rồi, cũng quay lại cũng không sợ lắm. Chọn vào sang bên này cho tôi và đảo ngược lại bằng Ctrl T. Và chuột phải chọn vào Horizon để làm sao chúng ta sẽ ghép hai bên này lại. Ok. Và sau khi mà đã có xong bên này xong thì các bạn để ý cho tôi là cái hình bên này chúng ta sẽ phải dùng một thao tác, đó là gì? Ép lại bằng Ctrl E và đổ cho tôi một cái màu tên là màu cam, màu đỏ nhé. Đấy, và cho chui vào, quên mất. Để chờ cái này khóa để lại và đổ màu thôi. Thì ví dụ cái màu này thì bạn sẽ sổ xuống, bạn chọn 50% hoặc 60% cho tôi để nó sẽ hình như thế này này. Bản chất cuối cùng nó sẽ phải như thế này. Alo, cả nước mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo, có nhìn thấy bóng đổ đối tượng dưới không? Đấy nhá, tí nữa tôi sẽ gửi cho các bạn tất cả những cái tư liệu này thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái phiên bản giống như này. Sau đó thì bạn sẽ chọn tất cả dòng máy tính khác, không phải làm cho Dell nữa mà có thể làm cho HP rồi làm cho MacBook gì đấy tùy theo cái tính chất của các bạn, được chưa? Ok. Và hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cái cách đó là tạo ra một cái poster về máy tính, và cái này vẫn là thiên về pen để tạo ra ánh sáng và tạo ra những cái hình thù liên quan đến nền. Và trong cái phần này nó có một cái phần rất là quan trọng, đó là tạo ra chất liệu. Nhớ phần tạo ra chất liệu, phần chữ chưa? Ok, nhìn thấy phần chữ chưa? Dạ, có. Đấy thì tí nữa các bạn về nhà các bạn cứ xem kỹ lại, bởi vì tí nữa tôi sẽ cung cấp tất cả tư liệu này cho các bạn nhá. Rồi, các bạn nào có ý kiến gì không? Nếu mà có ý kiến thì các bạn sẽ alo cho tôi để tôi hỗ trợ cho các bạn. Phần thứ hai là nếu bạn nào vẫn chưa biết nữa thì ok, xem kỹ là bài trên nha.
Bởi vì tất cả những cái bài mà chúng ta tiếp nối này sẽ liên quan đến một số bài trên và nó sẽ có thêm một số cái tính năng mới thế thôi. Alo. Dạ vâng. Thầy ơi, Nói đi. thầy cho em hỏi với, nếu như ví dụ mà cái này mà em chuyển từ màu GLB sang cái màu CMYK. vâng, thì có photo, có in ra đúng không thầy? In được chứ em. Bởi vì bản thân cuối cùng là Thì sau khi mà em làm như này nhá, em phải chơi một cái trò như này. vâng, Em chụp màn hình cho thầy, Ctrl Shift Alt E, được chưa? Nó ra một cái ảnh này, vâng, thấy chưa? Rồi hoặc là biến vâng, cái này thành một cái ảnh đi, sau đó mình chuyển đuôi chứ. Image chúng ta chọn vào Adjustment, Mode chọn vào CMYK, kiểu cái này á. Và sau rồi, chúng ta có Flatten không? Có nghĩa là khi Flatten này ép tất cả các thành layer thành một, còn nếu không thì ấn OK nha. Em hiểu không? vâng, Đồn. rồi, OK. Và tất nhiên là khi nó chạy thành CMYK này, em nhìn thấy thành CMYK chưa? rồi, Thì các hiệu ứng này nó không sáng quắc được đúng không? Nhìn thấy không sáng quắc được chưa? vâng, Thấy chưa? Nó sẽ bị mờ đi một độ đúng không em? Đúng rồi, chưa? Vậy thì người ta mới sinh ra cái chuyện là image, hay là người ta chọn là adjustment và người ta chọn vào Hue saturation. Ví dụ đây là một loại mà làm cho nó màu nó tươi lên chẳng hạn, đúng không? Đấy thì có nghĩa là sau khi làm thì em vẫn có thể chỉnh màu tiếp hoặc như nào đó tùy em chứ, đúng chưa? vâng, Nha, ví dụ Hue saturation thì em sẽ chỉnh cái màu đỏ nên sẽ màu nó tươi lên này, nhìn thấy chưa? Em có nhìn thấy cái màu rồi, này của thầy tươi lên không ạ? có, Đấy thì mình phải chỉnh như lại chứ, tại vì biến thành CMYK mà không chỉnh thì nó đôi lúc nó buồn cười đúng không? Còn tất nhiên là RGB thì bao giờ màu nó cũng đẹp hơn, bởi vì nó là màu dành cho máy tính đúng không em? vâng, OK, và tất nhiên là sau khi làm xong thì chúng ta hãy lưu lại cái phần này, tư liệu của chúng ta nó sẽ chọn vào ngày 13 tháng 11 và chúng ta sẽ chọn vào TK thiết kế. Rồi, sau khi chọn xong thì các bạn lại chọn vào file, lại tiếp tục chọn vào Ctrl Shift S cho tôi. Để làm gì? Để nhớ nó thành một cái file ảnh nữa. Chọn vào Save Copy. Chúng ta sẽ chọn là biểu tượng JPG. Thành JPG thì em chuyển sang thoải mái nhá, em yên tâm điều như thế đi. Được chưa? Ấn là 100%. Đó. Và tất nhiên cái nền này thì khi mà người đặt trong những cái hốc thì khi màu đậm như này thì các em có thấy nó bắt sáng không? Alo? Alo? có, Nếu có thời gian thì chúng ta sẽ luyện thêm là những cái đường viền phát sáng chỗ nào và không phát sáng chỗ nào, đoạn nào phát sáng thì bắt ra và đoạn nào không phát sáng thì nó giá trị một nền, thì đấy là những giá trị sau này nhá. OK. Đó, và cái này thì người ta cũng có một phong cách là người ta ghép một cái background nó đúng như của cái game đấy thì nó sẽ càng đẹp luôn nhá. Rồi, bài hôm nay tôi đã hướng dẫn cho các bạn đến đây, và về nhà thì các bạn sẽ phải tập trung làm bài và xem kỹ lại nha. Qua mỗi bài này thì các bạn sẽ phải tự tìm tư liệu thêm để chúng ta làm thêm những giá trị khác nha. Alo. vâng ạ, vâng ạ. Rồi, bye bye, hẹn gặp lại các bạn. Chào thầy, chào.